vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Mì ba miền tôm chua cay với nước cốt đột phá, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Sau 2 vòng đấu đầy căng thẳng, hôm nay chính là thời khắc của vòng chung kết siêu trí tuệ Việt Nam. Sự trở lại của những tuyển thủ mùa 1 có cùng năng lực với những tuyển thủ mùa 2. Với những lời tuyên chiến mạnh mẽ. Sự trở lại của tôi là để khẳng định tôi là một đối thủ không dễ bị đánh bại. Hãy chờ xem tôi sẽ giải mã năng lực của cậu ngay trên sân khấu ngày hôm nay. Tôi có thể làm chủ những con số, bao gồm số phận của chúng ta trong trận chiến lần này. Dòng sông tĩnh lặng nhất là dòng sông sâu nhất, mà ở dưới đáy sâu có những gì thì bạn phải coi chừng. Huy Hoàng và Việt Hoàng cộng lại thì mới bằng Di Bách. Em đã chiến thắng anh Di Bách, vậy nên cũng muốn thử với anh Huy Hoàng một lần xem sao. Tôi vẫn luôn tự nhắc nhở mình rằng không bao giờ được tự mãn và ngủ quên trên đỉnh cao, vì thất bại đôi khi đến từ sự chủ quan chứ không cần đến một đối thủ mạnh. Chào Hoàng Hiệp, em và anh Bách đã có một màn giao chiến đầy ngoạn mục. Anh mong sẽ được diện kiến năng lực thực sự của một tuyển thủ nặng ký như em. Những màn giao đấu tốc độ đến nghẹt thở. Ai sẽ giành được giải thưởng đặc biệt của chương trình? Giải thưởng đặc biệt 150 triệu đồng đến từ nhà tài trợ chính Sing, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Nhà tài trợ chính Mì Ba Miền trao tặng các giải thưởng với tổng giá trị 800 triệu đồng hiện kim cùng bộ sản phẩm Ba Miền, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Trấn Thành xin được chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đang đến với siêu trí tuệ Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, đêm nay là đêm chung kết của những trí tuệ ưu việt nhất của nước Việt Nam. Chương trình do V-Channel thực hiện, được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV2 V-Channel. Chương trình được phát sóng song song trên siêu ứng dụng giải trí Vion. Vion không thể rời mắt. Chương trình xin được dành lời cảm ơn đặc biệt đến hai nhà tài trợ chính Mì Ba Miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt, và Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Chúng tôi ngày hôm nay rất vui mừng được gặp lại toàn thể quý vị và các bạn trong một tập rất đặc biệt thưa quý vị. Sau một thời gian, chương trình đã gây được một sự lan tỏa khủng khiếp từ phía khán giả dành cho chương trình. Thật sự phải nói rằng là chúng tôi cực kỳ cảm kích. Vì vậy cho nên đây sẽ là một đêm chung kết tuyệt vời nhất khi siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 đấu cùng với siêu trí tuệ Việt Nam mùa 1 thưa quý vị. Ngay bây giờ mời quý vị gặp gỡ dàn giám khảo cực kỳ chất lượng của chương trình. Xin giới thiệu giám khảo khoa học Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam. Thưa quý vị, giám khảo cố định của chương trình nhà báo Lại Văn Sâm. Và vị giám khảo khách mời đầu tiên thưa quý vị, Dương Anh Vũ. Và đáng lẽ chúng ta sẽ có một vị giám khảo thường trực nữa, nhưng rất tiếc là lịch quay không đảm bảo được cho đêm chung kết và phải mời một giám khảo khách mời khác để thay thế cho vị trí này, là một người cũng cực kỳ thông minh, trí tuệ, luôn luôn dẫn đầu xu thế. Và xin giới thiệu Just Study. Ngày hôm nay chúng ta phải dành một tràng pháo tay vì bộ đồ vest quá đẹp và trẻ trung. Quanh Sâm thưa quý vị. Hôm nay giờ anh Sâm tôi nhìn giống như là các sát. Dạ, sát Sâm. Dạ. Bây giờ để nhường lời cho Chestity đi, lần đầu tiên em đến với chương trình, em cảm thấy thế nào? Đầu tiên thì Chestity xin gửi lời chào trân trọng nhất đến các quý vị đang xem trong chương trình ngày hôm nay, và đặc biệt là ba vị ban giám khảo ở nơi này. Cảm giác của em thì vẫn hồi hộp như hồi mới về nhà chồng ở Rap Việt. Đấy, lần trước là anh thấy em gieo duyên với nhiều người đúng không? MCK, Ramastic. Đấy, thì cuối cùng ai là cái người mà em thấy là mặn nồng nhất?
Thì đi qua cả chương trình Rap Việt đến tận chương trình Siêu Trí Tuệ này thì tồn tại với em đến ngày hôm nay thì vẫn chỉ là anh Trấn Thành. Trời đất ơi, chết tôi. Nói vậy rồi còn làm khó làm dễ gì nhau nữa, đúng không anh Sâm? Không biết em có phải là người lúc nào cũng ở trong trái tim anh không? Thì chúng ta đang đứng trước mặt nhau trong mọi hoàn cảnh để nói những lời có cánh này. Hôm nay em xin cảm ơn em rất nhiều. Nhận lại cái tình cảm của anh đứng trước mặt em ngày hôm nay. Em cho anh hỏi là đây là lần đầu tiên em đến với Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Như vậy thì em suy nghĩ gì về chương trình? Em đã xem rất là nhiều. Và thực sự là em là một người rất là muốn tôn vinh những cái gì đến từ Việt Nam. Và đây là một cái đêm rất là hoành tráng và em thực sự là may mắn khi mà được ngồi đây. Cảm ơn em. Thật sự là cái người khó nhất ở trong chương trình á, là anh Nam. Anh phải đấu tranh giữa lý trí và tình cảm của ảnh. Tại vì tiết mục nào cũng hay. Và quý vị biết không, nhiều khi mình coi chương trình với cái cách thể hiện của các bạn mình cũng thương chứ làm sao không thương được. Có những bạn cái cách họ thể hiện ra làm cho mình phải động lòng về cái cách mà họ đến với chương trình. Siêu Trí Tuệ Việt Nam ấy, càng đến những cái mùa sau và đến những cái màn trình diễn sau, nó giống như là một cuộc đua marathon của các hạng mục trí tuệ. Nó không chỉ còn là chỉ một lĩnh vực nữa, mà nó là có một cái sự là mix up với nhau. Và những chiến binh của chúng ta càng ngày càng trở nên là toàn diện hơn. Và cái điều đó ấy, làm cho một cái người mà ngồi ở cái vị trí giám khảo khoa học nhiều lúc là nói thật với cả anh Thành không biết là nên nhận xét như thế nào nữa. Vâng. Đó là một cái điều cực kỳ khó khăn mà giám khảo khoa học phải trải qua. Về phía anh Dương Anh Vũ thì ngày hôm nay ngồi ở đây trong đêm chung kết rồi. Đã từng tham gia với vai trò là cố vấn của chương trình. Rồi ngày hôm nay lại ngồi chấm với tất cả những tình cảm mà khán giả đã dành cho anh. Anh thấy là mình có phải quá may mắn khi được có rất nhiều điều sau chương trình không ạ? Được sự yêu thương của mọi người, nó chính là một niềm hạnh phúc. Anh là em trân trọng điều này từ khán giả rất là nhiều. Đây là tập thứ 5 em ngồi. Và đây là tập em cảm thấy áp lực nhất. Là bởi vì những bạn đến vòng này là những bạn giỏi nhất. Bạn nào ra về em cũng cảm thấy đau. Em biết, em hiểu những gì các bạn sẽ thể hiện ngay tại sân khấu này. Nhưng em sẽ cố gắng để kiềm chế cảm xúc của mình để nước mắt không trào ra khi một ai đó đi về. Dạ, cảm ơn anh. Vâng thưa quý vị, và bây giờ chúng ta còn chần chờ gì nữa? Đã chờ thì hãy chờ thêm một tí nữa. Chúng tôi sẽ quay trở lại sau vài phút giải lao thưa quý vị. Vâng thưa quý vị, và đó là những hình ảnh thật đáng tự hào về những gương mặt đỉnh của đỉnh tại Siêu Trí Tuệ Việt Nam mùa 2. Còn bây giờ chúng ta sẽ chào đón đấu thủ đầu tiên tham gia giao chiến trong chương trình ngày hôm nay. Thưa quý vị, chào đón Đức Giang. Nay em trông có vẻ đẹp trai hơn hẳn nha. Nay mặc cả bộ đồ trắng nữa. Thường người ta mặc đồ trắng là khi người ta giảm cân thành công, người ta mới dám mặc đồ trắng. Đúng không em trai? Dạ vâng, đúng ạ. Hình như là việc thi đấu nó có giúp ích cho việc giảm cân thì phải. Dạ vâng, thì tại vì đối thủ của em anh thấy càng ngày càng mạnh lên. Thế nên là em cũng cần dành nhiều sức hơn để mà chuẩn bị phần thi cho thật tốt ạ. Chắc mai mốt anh cũng phải học cái môn em để đi thi cho nó gầy bớt. Dạ vâng. Anh thấy mọi thứ hiện nay nó đang diễn ra khá là tốt đẹp. Bởi vì mỗi lần mà Đức Giang tham gia thì đều gây những sự bất ngờ cho khán giả. Và ngày hôm nay em đến đây, mình khoan nói tên đối thủ mình ra, nhưng mà em có e dè cái nhân vật này hay không? Chắc chắn là khi đến đây thì em cũng đã lường trước được là đối thủ của em sẽ rất là mạnh. Ai xem Siêu Trí Tuệ Việt Nam mùa 1 thì đều ấn tượng với cả cái khả năng về quan sát đặc biệt của bạn ý. Đây cũng là một cái điều mà khiến em cần phải chú ý và lưu tâm để nghiên cứu một chiến thuật phù hợp cho trận đấu ngày hôm nay. Hiện nay cái khả năng mà em đang sở hữu á, nó gây tranh cãi dễ sợ lắm. Cuối cùng người ta không biết là nó do năng khiếu bẩm sinh hay do em luyện tập mà thành. Em nghĩ là nếu mà có năng khiếu mà không luyện tập thì mình cũng sẽ không có được khả năng như ngày hôm nay. Nhưng mà bao nhiêu phần trăm? Em nghĩ chỉ khoảng 10% là năng khiếu, còn 90% là luyện tập. Wow. Thưa quý vị, bạn Đức Giang sẽ gặp gỡ với một trong 6 người giỏi nhất của mùa 1. Và nhân vật đó là ai? Mời quý vị cùng theo dõi đoạn video clip sau đây.
Và một lần nữa thưa quý vị, người chiến thắng Đức Giang. Để có mặt ở đây ngày hôm nay, tôi đã mất hết 1 năm ròng rã để chuẩn bị. Tạm gác lại công việc mà tôi đã từng đánh cược với tuổi trẻ, siêu trí tuệ Việt Nam, nơi mà lần đầu tiên tôi được chạm tay vào chiếc cúp danh dự. Còn là một cột mốc ý nghĩa giúp gia đình thay đổi cách nhìn nhận về bản thân tôi. Tôi nhận ra mỗi một sự việc đều bắt đầu ngay chính thời điểm đúng lúc. Vì mỗi người bạn gặp đều là người nên gặp, chuyện xảy ra trong đời đều là chuyện cần phải xảy ra. Và trận đấu với mắt thần Tuấn Phi là điều mà tôi đã lường trước được. Tuấn Phi, vượt qua cậu không phải là mục đích cuối cùng của tôi. Hãy chờ xem, tôi sẽ thay mặt Thái Tân giải mã năng lực của cậu ngay trên sân khấu ngày hôm nay. Có thể bạn đã đọc được nhiều bình luận, nghe được nhiều lời thách thức. Cũng có thể chỉ bạn đang đón chờ. Để đáp lại điều đó, tôi đã quyết định quay trở lại. Tại mùa 1 siêu trí tuệ Việt Nam, tôi đã tạo nên những điều không tưởng. Em xin chốt số 159 để là dấu ấn của riêng mình. Thưa quý vị, thành công! Thành công! Tuấn Phi của Việt Nam! Và hôm nay, sự trở lại của tôi, Tuấn Phi, không phải để chứng minh, mà là để khẳng định tôi là một đối thủ không dễ bị đánh bại. Hãy chờ xem. Thưa quý vị, xin chào đón sự trở lại của Tuấn Phi. Có vẻ là ai thi xong siêu trí tuệ Việt Nam cũng đẹp ra. Năm nay trở lại như một hot boy nha. Dạ, lời đầu tiên thì em xin kính chào anh Trần Thanh, chào em, quý ban giám khảo và tất cả mọi người có mặt trong trường quay. Xong mùa 1, xong những cái thành công đó có giúp cho em có cuộc sống thay đổi gì nhiều hơn không? Dạ có một chút thay đổi, được mọi người quan tâm hơn và được nhiều may mắn hơn. Nhiều may mắn hơn. Dạ. Ví dụ làm bài thi điểm cao chẳng hạn. Làm bài thi điểm cao hả? Ra đường có ai nhận ra em rồi giảm giá giống như anh Dương Anh Vũ nói không? Dạ có. Mua đồ có ưu đãi không? Dạ được ạ. Được luôn hả? Ra nói mai mốt nói anh Thành là bạn thân em nghe chưa? Dạ. Anh đi theo em để anh có được ảnh hưởng ké tí. Bữa nay bộ đồ ai chọn cho em vậy? Bạn em chọn. Bạn nào mà chọn đồ cho nhau đi thi vậy trời? Bạn gái hả? Dạ không, người yêu cũ ạ. Người yêu cũ? Dạ. Ở đâu ra một cái hiện tượng mà người yêu cũ chọn đồ cho người yêu cũ đi thi chương trình mới? Có đủ tâm trạng thi không? Mấy về đi em. Về nghỉ ngơi rồi mình tịnh dưỡng, mình tỉnh táo lại mình ăn tới chứ. Dạ tâm trạng em hoàn toàn tốt ạ. Em sẽ không để chuyện tư vào chuyện công. Hay quá. Không để chuyện tư vào chuyện công. Được. Giang, hôm nay em nhìn đối thủ của mình, em có nghĩ em có tự tin không? Em đến đây thì đã chuẩn bị một tâm lý tự tin rồi. Với một cái đối thủ mà khá là tự tin như vậy thì em nghĩ là làm cho em cảm thấy áp lực hơn hay là em lại càng muốn tự tin hơn? Dạ em cảm thấy là tự tin và thoải mái hơn. Các bạn ấy có những cái năng lực cũng hơi khác nhau. Tuấn Phi, bạn ấy sẽ sử dụng cái năng lực là tưởng tượng về mặt không gian ra để mà chinh phục cái thử thách. Còn đối với cả Đức Giang thì ngoài cái việc là cái năng lực tư duy về mặt không gian thì chắc là bạn ấy cũng sẽ có một số những cái chiến lược mà bạn ấy đã sử dụng. Mình đã từng chiến thắng rồi, bây giờ mình lại phải thi lại. Như vậy thì tại sao em vẫn chọn đến đây để thi lại? Dạ, vì em muốn chứng minh rằng là bản thân mình sau một năm quay trở lại vẫn tốt hơn trước so với những phần thi năm ngoái. Hay. Thưa quý vị, một tinh thần rất là cầu tiến và tôi tin chắc là hai đối thủ đều rất là tôn trọng khả năng của nhau. Xin hai bạn cho một cái bắt tay giao hữu trước khi chúng ta bước vào trận đấu. Hôm nay hai bạn sẽ thi đấu bộ môn gì? Mời quý vị cùng hướng mắt về màn hình. Thử thách mê trận cánh quạt. Trên sân khấu, 100 cánh quạt xòe được trưng bày tương ứng với các họa tiết đẹp mắt. Các họa tiết này được lấy cảm hứng từ những tác phẩm tranh thêu XQ Việt Nam, một sự kết hợp thông minh, tài tình giữa kỹ thuật thêu và hội họa đã tạo ra giá trị nghệ thuật cao
và có sức ảnh hưởng mạnh mẽ, đóng góp to lớn cho nền văn hóa du lịch nước nhà. Đề tài chính của các tác phẩm ở thử thách này là quê hương Việt Nam với nhiều đặc điểm bị trùng lắp nhau bởi các chi tiết như cây dừa, cây tre, hồ sen, đàn gà, em bé chăn trâu. Những bức tranh này được tổ kỹ thuật chia ngẫu nhiên ra thành nhiều mảnh, mỗi mảnh được in trên một cánh quạt. Hai tuyển thủ có 60 phút để quan sát 100 cánh quạt xòe. Sau đó, ban giám khảo đến khu vực ra đề và chọn tùy ý 3 cây quạt gấp. Hai tuyển thủ quan sát thông tin trên nếp quạt và nhanh chóng xác định cây quạt xòe tương ứng. Sau đó, dựa vào thông tin trên những cây quạt xòe vừa tìm được, tuyển thủ phải tiếp tục suy luận và xác định những cây quạt còn lại để hình thành nên 3 bức tranh ban đầu. Điều này khiến cho độ khó của thử thách được tăng lên gấp bội. Ưu tiên độ chính xác cao. Nếu như cả hai đều xác định đúng đáp án, tuyển thủ nào dùng ít thời gian hơn sẽ giành chiến thắng. Wow. Tôi biết chắc là quý vị khán giả ở nhà cũng rất nhiều người như vậy. Thành thử ra bây giờ thế này, chúng ta cùng mang đạo cụ ra đây. Sẽ một lần nữa chúng tôi giải thích là quý vị nghe cho nó dễ hiểu hơn. Họ sẽ thi đấu những gì. Xin mời tổ đạo cụ. 100 cánh quạt với hàng nghìn họa tiết và màu sắc tương đồng, sự gây nhiễu có lẽ đã tăng đến cực đại để thách thức giới hạn của hai tuyển thủ. Hãy cùng chờ xem họ có đủ bản lĩnh để vượt qua mê trận này hay không nhé. Quý vị và các bạn thân mến, đây là những cái tác phẩm quạt giấy mà trên đó người ta dùng cái họa tiết của cái tranh thêu XQ của Việt Nam để người ta in lên cái quạt giấy này. Thì thưa quý vị, trong một cái bức tranh thêu á, cảnh làng quê Việt Nam, thì quý vị biết là cảnh làng quê Việt Nam thì luôn luôn có những hình ảnh quen thuộc như cây tre, dòng sông, bờ đê, nhà lá, con trâu, đúng không ạ? Và đa số bức tranh nào thì nó cũng na ná như nhau. Thì trong một cái bức tranh hình chữ nhật đó, chúng tôi sẽ có thể chia cái bức tranh đó ra làm 6 hoặc làm 4 hoặc làm 3 để lấy mỗi một cái miếng chia đó đó, chúng tôi ịn cái hoa văn nó lên một cây quạt này. Như vậy trong 100 cây quạt ở đây là những cái mảnh ghép được ghép từ vài chục bức tranh. Và bây giờ các tuyển thủ của chúng tôi sẽ có 1 tiếng đồng hồ để đi quan sát chi tiết của 100 cây quạt này. Sau đó chúng tôi có 100 cây quạt gấp sẽ là họa tiết giống y chang 100 cái cây quạt mở. Đó là bản sao thôi. Ban giám khảo ngẫu nhiên ra 3 cây quạt gấp và thí sinh chỉ được nhìn vào những cái nếp gấp này thôi. Phải tìm cho ra được cái cây quạt mà nếu như bung ra thì nó là cây nào trong 100 cây này. Thế sao được? Quý vị thấy không? Nó thật sự là không thể tưởng tượng nổi. Tôi nói thật nhá, nhìn 100 cái quạt mà nó xòe ra rồi ấy, để nhớ được nó, để rồi đi sau đi tìm chọn được cái nào xong khoảng thời gian ấy cũng tất cả là vấn đề rồi. Huống chi là chỉ nhìn một cái quạt, cái gáy của nó như này. Em thấy đa số những cái quạt ở đằng sau anh, các cái mảng màu nó khá tương đồng nhau. Nếu mà gấp vào như thế thì các cái mảng màu đấy trụm lại là một ấy. Cái nào của nó cũng có thể giống cái nào. Gấp lại nhìn nó mới thấy ghét chứ quý vị. Mới có cái để thi. Người ta mới gọi là siêu trí tuệ Việt Nam. Thi như đó chưa đã. Khi mình mở cái cây quạt này ra, quý vị phải đoán xem là nó còn mấy miếng nữa mới ghép ra được một bức tranh trong 100 cái cây quạt này. Ồ. Vâng. Dĩ nhiên đây là một mảnh ghép trong một bức tranh đúng không ạ? Chúng ta sẽ không được biết là cái bức tranh này có bao nhiêu mảnh ghép, mà chúng tôi chỉ cho quý vị cái tổng thôi, là 3 cái bức tranh này được ghép lại từ bao nhiêu mảnh. Tôi nói ví dụ là 12 ảnh. Quý vị phải tự hiểu cái này chắc cỡ 3 miếng nè, cái này 4 miếng, cái này chắc 5 miếng nè. Phải cảm nhận để tìm ra họa tiết để ráp lại thành một bức tranh mà bức nào cũng như bức nào. Bây giờ chúng ta thử xem là 2 bức tranh. Tôi đi chọn xem nhá. Thí dụ đi, nhìn thế này thôi và phải xác định được là 2 bức tranh này nó là của một bức tranh. Dạ, là của nhau. Bây giờ chúng ta thử mở ra một chút xem là 2 cái bức tranh này mọi người nhìn thấy là nó có liên quan gì đến với nhau không, được không ạ? Đấy, đây là bức tranh
đầu tiên. Đây là mái lá. Tức là có những cái bức tranh mà ví dụ chúng ta cũng nhìn thấy toàn là trên đồng cạn dưới đồng sâu trồng cày vợ cấy, con trâu đi bừa, nó chả liên quan gì với nhau cả. Mình mở ra nhiều lúc mình cũng không nhìn thấy là nó có liên quan với nhau. Đây, chúng ta nhìn thấy. Đây, nó có một cái con sông ở trên là mái lá ở phía dưới này. Thế nhưng mà nó là một bức tranh. Kể cả là mở các cái cánh quạt ra thì chúng ta cũng nhìn thấy là quạt nó sẽ có cái hình cong, nó sẽ mất những cái góc, nó mất luôn cả một cái phần hình tròn ở phía dưới nữa. Và vì vậy nó làm cho cái sự liền mạch giữa các cái nội dung của các cái mảnh quạt ấy, ở trong cùng một bức tranh nó cũng không hiện lên một cách tổng thể. Nếu mà quý vị mà vẫn chưa thấy rằng là nó liên quan với nhau thì có lẽ là sẽ thể hiện hai cái bức tranh mà tôi với cả anh Thành cầm ở trên màn hình LED được không ạ? Mời quý vị cùng xem trên màn hình. Quý vị hiểu không? Là nó nằm ở hai bên. Dạ. Mỗi một bên quý vị cắt đôi cái bức tranh này ra, quý vị sẽ thấy là hai bên khác nhau mặc dù nó cùng chung một bức tranh. Và như vậy thì cho nên là ở tiết mục này không phải là một cái năng lực quan sát phi thường đâu, mà bạn còn phải có tư duy về mặt không gian nữa. Sẽ phải hiểu được xem là một cái bức tranh đấy, bố cục của nó sẽ là như thế nào. Và có những cái phần liên kết mà nó cũng rất là mờ, mà chúng ta nhìn là các bạn không thể nào là nhìn cả bức tranh đó. Các bạn ấy chỉ được phép là nhìn thế này thôi ạ. Và tôi nghĩ rằng là thời gian 60 phút ghi nhớ có lẽ là còn hơi ít cho các bạn ấy. Dạ vâng. Cái ví dụ thứ hai quý vị thấy, tôi xin lấy hai cái bức này. Quý vị thấy rõ ràng là họa tiết nó không hề giống nhau, nhưng khi ta xếp lại thì quý vị thấy là nó khá tương đồng. Nhưng khi mình bung ra nó mới khác thôi. Thì chúng ta sẽ dễ lầm lẫn hai cái bức này nó cùng chung là một bức tranh. Nó chỉ là từng mảnh ghép của một bức tranh mà thôi. Đó. Thứ nhất, cái nét của các bức tranh tương đồng nhau khá nhiều. Điểm khó thứ hai, đó chính là khi cắt cái bức tranh đó ra để ướm như cây quạt thì trên thực tế nó được cắt hình cánh cung. Có nghĩa là nó không chính xác 100% dữ liệu ban đầu. Và cái điểm khó thứ ba đó là khi dán lên cây quạt rồi và gấp ra gấp vô thì nó sẽ tạo ra cái nếp ẩn. Và chính cái nếp ẩn này nó có khả năng làm cho cái người đấu thủ sẽ bị nhầm giữa các bức tranh nhiều hơn. Vâng, xin anh Sam cho biết ý kiến của anh về tiết mục này ạ. Từ nãy giờ tôi đang muốn hỏi anh Dương, anh Vũ này. Ở thế giới họ chơi như này không? Series Đại Thế Giới đã từng có một phần thi đấu liên quan tới cái trò chơi mà ngày hôm nay hai tuyển thủ chúng ta chơi. Nhưng dễ hơn. Không có cái chuyện là ghép những cái bức tranh rời rạc lại thành một bức tranh tổng thể. Còn cái trò chơi của chúng ta là sự kết hợp giữa quan sát không gian, tư duy không gian với short term memory lại với nhau. Cho nên cái tính đa nhiệm của phần thi này nó cao hơn. Trong short term memory nó có một cái mục thi đấu đó là nhớ tranh trừu tượng. Và trên thực tế thì ráp lại không có hình thù gì cố định thì nó chính là tranh trừu tượng. Và có cách để mã hóa bức tranh trừu tượng nó ra để làm một cái gì đó có ý nghĩa và họ nhớ. Phần thi này tuyển thủ nào có short term memory về tranh trừu tượng tốt, tuyển thủ đó sẽ có ưu thế. Tuấn Phi là người có năng lực short term memory tốt hơn và cái khả năng nhớ tranh ảnh trừu tượng của Tuấn Phi cũng rất tốt. Dạ vâng. Justin, em nghĩ sao về tiết mục này? Thực ra đây là một cái phần thi mà không chỉ vận dụng phần trí nhớ không mà còn phải tư duy không gian hình ảnh để các bạn ấy suy đoán ra là cái phần gì sẽ tiếp theo cái phần này. Mà chưa chắc là hai phần nó đã liền nhau, nó có thể nó ở góc này, có thể nó ở góc kia. Thì em cảm thấy là nếu mà là em thì em sẽ rất khó để có thể làm được những cái này. Tại vì em không có siêu trí tuệ như các bạn. Nhưng mà nhìn các bạn ấy có vẻ rất là căng thẳng cái kia, cho nên em xin được phép hồi hộp cùng các bạn ấy. Cố lên nhá. Anh không biết nói gì cả, hôm nay anh đến cổ vũ cho mọi người thôi. Vì hôm nay là siêu trí tuệ Việt Nam đó chứ. Hôm nay mà rap Việt là tôi phải bắt Justin hát bài cổ vũ tinh thần đó chứ. Anh Nam thân mến, anh đánh giá cái ưu thế nó sẽ thuộc về bạn nào ạ? Thực sự là tôi cũng chưa biết ưu thế sẽ nghiêng về bạn nào đây. Tại vì nó còn phải phụ thuộc vào cái chiến lược của các bạn nữa. Cũng phải nói rằng tất cả những tuyển thủ của siêu trí tuệ đều mang trong mình những cái nội lực rất là lớn và họ có thể tiến tới đâu. Và vì vậy cho nên là đây là một cái tiết mục ngang tài ngang sức. Em bổ sung thêm cái ý của thầy Nam. Thực ra thì ở cái phần thi này, thứ nhất ở mùa 1, cái vòng đấu đầu tiên Phi thể hiện năng lực siêu tưởng trong việc nhận diện tờ giấy trắng. Nhưng ở phần thi quốc tế thì Phi đơn thuần thể hiện năng lực quan sát không gian chứ không có sử dụng siêu tưởng. Trong khi đó bạn Đức Giang, vòng đầu tiên bạn thể hiện năng lực origami là năng lực tư duy không gian. Phần thứ hai bạn cũng thuần về quan sát không gian. Nhưng có một điểm đặc biệt về năng lực của Đức Giang mà người ta sử dụng trực tiếp trong ngành chứng khoán. Nó giúp cho cái người có năng lực đó có thể phân tích
cái bảng chứng khoán và dự đoán cái bảng chứng khoán đó nhanh hơn một người bình thường. Và rất là may mắn Giang đang làm trong ngành đó luôn. Cái thuật ngữ đó gọi là gì Giang? Tư duy dự đoán xu hướng á. Đó lý do tại sao mà cái phần nhận diện cái đá ong á, nó bất khả thi đến mức như vậy mà Giang vẫn chiến thắng, là bởi vì Giang dự đoán được những cái kết cấu trên bề mặt đá, tuy rằng có nhiều vết nó bị mất đi. Thế thì cháu mà chơi chứng khoán cháu thắng luôn à? Phi, anh thấy nãy giờ là mọi người đang nói em nhắm mắt lại tập trung. Anh không biết là do em đang suy nghĩ một vấn đề gì hay là do em chỉ là buồn ngủ thôi. Giờ em bị đau mắt nên em nhắm lại đỡ đau. À, đau mắt hả? Thưa anh Thành, thật ra là khi mà Phi bước lên sân khấu mà không mặc hot đi giống như những cái số trước, tự nhiên em cảm thấy rất là vui. Em nghĩ rằng cái chứng tăng nhãn áp đã giảm rồi cho nên Phi không cần phải mặc hot đi nữa, nhưng mà không ngờ là Phi vẫn còn bị tăng nhãn áp. Cái trong mắt của chúng ta nó bị áp suất quá cao cho nên nó khiến bị đau. Cho nên đôi khi bạn ấy cần phải che chắn lại để cho ánh sáng nó khỏi lọt vào mắt, khỏi làm đau mắt bạn ấy. Và những người bị tăng nhãn áp á, sẽ dễ mắc một cái bệnh mà có khả năng làm mù mắt, đó là cườm nước. Và Tổ chức Y tế Thế giới WHO thống kê những người bị cườm nước á, mà có khả năng mù cả hai mắt á, là chiếm đến 10% số người mù trên thế giới. Đây là một chứng bệnh rất là nguy hiểm, nó không có thuốc chữa lành vĩnh viễn và không có thuốc ngăn ngừa luôn. Dạ, uống để giảm cái áp lực cho mắt thôi, nó duy trì cái điều đó. Phi bình thường em có phải đeo mắt kiến râm kiến mát không em, cho nó bớt ánh sáng? Em không đeo nhưng mà em sẽ đội mũ 24/24. Thế sao hôm nay không đội cháu? Dạ, cháu muốn thay đổi bản thân mình, bởi vì là 2 năm qua cháu mặc hộp đi và bây giờ thì cháu muốn là sau này cháu không phải đổi cái gì cả, nên là chấp nhận chịu đau nhưng mà không đổi. Nhà anh nhiều kính đen lắm, anh tặng em một cái nhá. Dạ em cảm ơn. Là do em thích cái style đội nón thôi, hay là giữa đội nón với kiến đen thì em thấy là đội nón nó dễ chịu hơn? Dạ, đội nón, nhưng mà từ giờ em sẽ không đội nữa. Mình đeo kính đi. Đeo kính cho ngầu. Cũng đẹp trai mà đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ dành thời gian cho hai bạn ghi nhớ tất cả những điều này. Cái việc mà Tuấn Phi gặp Đức Giang, thật ra cái thế mạnh nghiêng về Tuấn Phi, bởi vì khả năng short term memory của Tuấn Phi tốt hơn. Các em đã sẵn sàng chưa? Em xin phép không được dùng quyền ghi nhớ trong 60 phút. Cái gì? Tại sao? Tại vì với năng lực của em là chuyên về không gian, kèm theo đấy là về quan sát, cộng với cả cái việc là phần thi này thi đấu trên quốc tế rồi, bản thân em nghĩ là mọi người đều dự đoán được cái cách giải, thế nên là em cũng tăng độ khó lên, là mình không cần dùng ghi nhớ. Mình cũng phải ngó qua sơ để mình hiểu là trong này có bao nhiêu bức tranh chứ em không ngó qua, em không ghi nhớ thì làm sao em thi được. Bản thân em cũng chưa bao giờ luyện về ghi nhớ cả, thế nên là việc quan sát trước hay sau với em không quan trọng. Anh Thanh ơi, em có ý kiến. Phi có ý kiến luôn hả em? Dạ, em cũng xin phép từ chối quyền quan sát. Wow. Vì Giang đã bỏ quyền quan sát 60 phút, vì vậy là mình cũng từ bỏ quyền quan sát 60 phút để công bằng với cả hai. Việc mà Đức Giang từ chối ghi nhớ đó là quyền của Đức Giang, chứ không phải Đức Giang yêu cầu Tuấn Phi cũng phải làm theo mình. Tuấn Phi đang đánh mất đi cái lợi thế của mình. Tụi em giỡn mặt với ban đạo cụ hả? Giỡn mặt với ban đạo cụ hả? Người ta bày ra để tụi em không thèm dòm như vậy hả? Tại sao vậy Phi? Dạ, trong trận đấu này thì em sẽ sử dụng năng lực tư duy không gian, nên là em sẽ thi cùng với bạn Giang. Đây là một cuộc đấu công bằng. Tôi chắc rằng là nếu như mà Đức Giang không đưa ra cái đề nghị đấy thì Tuấn Phi cũng vẫn cứ dùng cái thời gian 60 phút để mà quan sát. Bởi vì cái thế mạnh của Tuấn Phi là dựa trên những cái quan sát của bạn. Cho nên là Tuấn Phi cũng rất dũng cảm và bạn ấy cũng sẽ chiến đấu đến cùng. Không ghi nhớ cái quạt thì có nghĩa là khi các bạn tư duy ra nó nằm trong miếng nào và những miếng nào ghép lại một bức tranh lớn thì các bạn đã phải dùng năng lực định lượng. Chứ các bạn không thể nào mà dùng khả năng trí nhớ, bởi vì các bạn đâu có ghi nhớ đâu. Thưa quý vị, cái quyết định vừa rồi của hai bạn này là mất đi của trường quay 1 tiếng rưỡi set up đạo cụ. Nhưng mà chúng ta đỡ được 1 tiếng ghi nhớ. Anh em chúng ta không cần phải vào đó uống ngụm xì tin vì cà phê, chúng ta vẫn có thể thi ngay. Vâng, các em đã sẵn sàng cho phần thi này chưa? Em sẵn sàng ạ. Em sẵn sàng. Chưa thi được, trợ lý khoa học phải bịt mắt và giám khảo phải chọn đèn. Vâng, ngoài giám khảo khoa học ra, tôi mời 3 giám khảo còn lại, mỗi người chọn tôi 1 cây quạt gấp. Xin mời. Chúng tôi cố gắng là chọn những cái quạt mà nó gấp, nhìn ban đầu này nó na ná giống nhau để nó gây một cái sự dễ nhầm lẫn. Chứ còn khi mà mình dở bức tranh ra mình xem ấy, là lúc đấy mình đã chọn rồi.
Khi mà chúng tôi chọn những cái quạt ấy thì chúng tôi có được phép dở ra để xem. Thì chúng tôi có cơ sở hơn các bạn ấy, nhưng mà cũng không đoán được bao nhiêu phần ở trong cái bức tranh đấy. Xem là có những cái bức tranh nào nhiều hơn à? Không phải rừng, hoa, hiếc các thứ này. Cái này là tranh thêu của thầy. Chân thật, thêu. rất là chân thật. thật. Quạt mà tôi lựa chọn nó có nhiều họa tiết dính chặt với nhau, cho nên nó có khả năng tạo ra sự nhầm lẫn rất lớn. Chắc mình chọn 3 cái khác nhau chứ à? Em sẽ chọn cái mảng không liên quan gì đến mấy cái mảng xanh với vàng này. Đấy là cái quạt ngẫu nhiên. Nhưng mà khi mà mình dở ra thì bảo thôi xong, cái phần này xong mình bóc lại trùng khớp na ná với cả hai cái phần quạt mà của hai ban giám khảo quạt lại như thế. Vì những cái bức tranh ở đây là cùng về một chủ đề, cho nên là khi mà tạo thành những nếp gấp nó giống như là một cái ma trận đường chấm hoặc là cái hạt vừng khi mà mình nhìn từ đằng trước vào cái cánh quạt thôi. Quý vị và các bạn thân mến, đề đã được lựa chọn. Tôi gọi đây là 3 bức tranh. 3 bức tranh này tổng cộng được ghép lại từ 10 mảnh. Không biết cái này bao nhiêu mảnh, cái này bao nhiêu mảnh, cái này bao nhiêu mảnh. Để giành phần thắng về phía mình thì một tuyển thủ khi đối đầu cần sở hữu 3 năng lực. Đầu tiên là tài năng, thứ hai chính là sự điềm tĩnh và thứ ba chính là chiến thuật. Hai em chuẩn bị. 3, 2, 1, cuộc thi bắt đầu. Bản thân Giang là vốn là một con người mạo hiểm, bạn ấy quyết rất là nhanh. Của Tuấn Phi cũng không hề đơn giản, bởi vì em ấy sở hữu rất là nhiều cái năng lực có khả năng đồng bộ với nhau, cho nên rõ ràng rằng Tuấn Phi không phải là một đối thủ đơn giản đối với Đức Giang. Mình nhận thấy rằng chiếc quạt thứ nhất và chiếc quạt thứ hai, những cái nếp gấp nó ẩn đi những cái màu sắc mà mình đang cần. Bức tranh thứ ba nó dễ nhận dạng hơn là một nửa quạt nó chỉ có màu đen và màu xanh, thì mình sẽ sử dụng yếu tố liên kết ngang, tưởng tượng ra đấy có thể là màu sắc của một cái lá hoặc một dải cỏ. Với đề thi số 1 thì khi quan sát, mình đã tưởng tượng ra được đấy là một bức tranh về hoa hồng trên sân khấu. Những bức nào hoa hồng thì mình sẽ lưu lại. Cái việc mà sai biệt về mặt màu sắc đôi lúc nó chỉ cách nhau có 1mm thôi. Và cái việc mà không có cái khả năng định lượng về các cái khoảng màu ấy thì có thể là rất dễ dàng là nhầm lẫn. Nguyên cái đoạn mà từ cái quạt khép mà tưởng tượng ra cái mảng quạt mở ra nó đã là khá là xoắn rồi. Khi mà mình quan sát thì mình sẽ nhìn một lúc 3 đến 4 hàng liên tục, và mình luôn luôn giữ vị trí là đứng ở hàng đầu tiên, và ở phía giữa mình chỉ di chuyển ở 2 hàng đấy để mình bao quát hết được toàn bộ. Tuấn Phi sử dụng cái năng lực tưởng tượng, vì vậy cho nên là cái cách thức của Tuấn Phi quan sát thì là chậm rãi từng cái quạt một. Cái điều này thì có thể là làm cho Tuấn Phi sẽ cảm giác là chắc chắn hơn về cái phương án, những cái đáp án mà mình chọn, nhưng mà sẽ tốn rất là nhiều thời gian để giải xong cái đề này. Có bức hoa hồng, hoa hiếc các thứ cùng loại hết. Cùng loại. Nhưng mà vấn đề là bây giờ có rất nhiều cái bức tranh mà nó xanh, cả khu rừng nó cũng xanh này, đồng cỏ nó cũng xanh này, rồi là dòng sông. Em thấy cái cánh đồng với cả con trâu với cả đồng rơm ấy thì em thấy có mấy bức giống nhau. Nó lặp đi lặp lại nhiều bước, đảo vị trí thôi. Cái đấy mới là cái khó. Chúng ta không thể biết được là cái quạt đấy người ta cắt ở cái phần nào. Tại vì là một cái cánh quạt xòe này chúng ta sẽ bị khuyết ở cái đường vòm của quạt, và chúng ta phải có một cái sự tư duy hình ảnh khá là bao quát. Và một cái nữa là gì, là những bức tranh này là các bạn không biết trước, nó không phải một cái bức tranh mà rất là phổ biến, ai cũng biết được cái hình dung hết được không gian của nó, đúng không? Đây là những bức tranh mà mình cũng không biết được là thì cái bức tranh gốc của nó là thế nào.
Mà có lẽ là ngay kể cả ví dụ như là cái đường thêu ấy, may có chăng là nó cũng có một số cái là in ở trên ảnh này, nhưng mà nó cũng thể hiện một số những cái chi tiết của đường thêu, cho nên là các bạn phải quan sát rất là chi tiết thì mới biết được. Tuấn Phi thì có thể là sẽ hơi bị chịu ảnh hưởng bởi cái ánh sáng vào mắt, cho nên là cũng hơi lo lắng là bạn ấy có thể không được tốt nhất. Ở đề thi thứ hai, dựa vào các điểm gấp ở phía bên trái sẽ có màu của nước và phía bên tay phải sẽ có màu của đất. Vậy là mình sẽ biết đây là một chiếc quạt bờ hồ và vùng đất liền, và từ đó thì mình sẽ loại bỏ những bức tranh gây nhiễu. Ở đề số 2 mình để ý ba nếp gấp ngoài cùng phía bên tay trái đấy có thể là một dòng sông và vài cái đường nét, thì mình đoán nó có thể là con thuyền hoặc là bến cảng. Quan sát phải cực kỳ tinh nhạy đấy, tại vì khi mà ghép lại nó giống như là cái kiểu giống như cái gần như là đường mã code rồi, đúng không? Giống như QR code ấy, nó chỉ là những cái chấm ấy. Chấm màu. Nói chung là nó sai biệt với nhau, nó sai biệt nó rất là nhỏ thôi. Và ngược lại, cái nếp gấp đầu tiên bên ngoài cùng bên tay phải thì mình thấy có những cái chấm đỏ. Mình cho rằng liệu đấy có phải là những bông hoa hay không? Và bức tranh thứ ba, khi mình nhìn vào thì mình có thể liên tưởng được đây là một bức tranh liên quan đến cây, lá. Và trong tất cả những bức tranh mình xem được thì có 4 bức có khả năng. Đề cho là tổng số quạt cần tìm là 10. Thế nên là giả thuyết là đề số 2 và đề số 3 là 2 cây. Vì vậy là mình đặt cược vào việc là đề số 1 có 6 cây. Thật ra khi mà để tìm cây quạt á, để rút ngắn thời gian cho chiến thuật là không nhìn tổng thể cây quạt mà nó chỉ nhìn nếp gấp. Nó có một cái năng lực hơn người bình thường, đó chính là nó có khả năng kết nối không gian lại. Ở cái bước đề số 1, độ khó nó nằm ở việc là có rất nhiều cây quạt mà khi gấp lại cái hình hiện của bông hoa nó chỉ là từng cái nếp nhỏ, mà các nếp nó chỉ chênh nhau 1 đến 2 nan quạt. Cái việc mà các bạn ấy đi di chuyển như thế nào ấy, may thì nó nhanh đến được đúng cái đấy. Còn cho nên là nếu mà xét về mặt năng lực tổng mình thể nó cũng là năng lực ngang nhau, nhưng mà ở đây nó còn một chút về chiến thuật và một chút may mắn nữa. Trong quá trình quan sát mình thấy Tuấn Phi đi qua đi lại rất nhiều lần, quan sát từng hàng một. Như vậy mà mình đánh giá là có thể sẽ ảnh hưởng đến tốc độ. Mình cố gắng đảm bảo được độ chính xác, vì vậy mình chỉ tập trung quan sát mà không để ý đến đối thủ. Bản thân Tuấn Phi là người rất là tỉ mỉ và chắc cú. Trong khi đó Đức Giang đã thể hiện tính mạo hiểm của mình ngay trong chính cái phần thi này. Thực sự là có trí tuệ thôi cũng chưa đủ để đánh giá trong một cuộc thi, mà chúng ta còn cần có sự đánh đổi, chấp nhận rủi ro để đạt được cái phần thi của mình. 10 phút 47 giây. Bởi vì phần thi này cả hai sẽ đua với nhau về tốc độ, nhưng tốc độ ở phần thi này mình đã thua Giang, vì vậy mình cần phải thêm thời gian để đảm bảo độ chính xác. Bởi vì mình là người sử dụng nhiều thời gian hơn nên là mình khá chắc chắn với kết quả của mình. Xong rồi. Thưa quý vị, như vậy là hai đấu thủ đã hoàn thành phần thi của mình. Đức Giang hoàn thành trước với thời lượng là 10 phút 47 giây. Tuấn Phi hoàn thành sau 16 phút 29 giây. Thưa quý vị, nhưng mà như chúng tôi đã nói là thời gian sẽ là yếu tố thứ hai được chúng tôi ghi nhận. Bởi vì còn phải ghi nhận cái độ chính xác của tiết mục. Hai em có thể cho anh biết một tí về cái chiến thuật của hai em được không? Thực ra thì với cách làm của em ấy, để giải đề này thì em nghĩ là cách tối ưu nhất thì sẽ là sử dụng liên kết. Như anh có thể thấy là ví dụ như kiểu một bức tranh hình chữ nhật, ghép cái khung quạt vào thì cái diện tích phần còn lại của hình chữ nhật nó sẽ bị mất đi. Thế nên là diện tích phần liên kết nhiều nhất là cái phần ngang này, tại vì cái lúc đấy cái diện tích thì nó sẽ bị mất ít nhất.
thì đấy làm cái cơ sở dữ liệu để mà mình suy ra được cái bức tranh ngang thứ hai. Tiếp theo là em dựa vào những cái chi tiết, ví dụ như kiểu thân cây hoặc là mái nhà các thứ để em suy ra liên kết dọc. Tức là bản thân cái việc liên kết dọc đấy nó có xuất hiện hay không thì nó còn phải phụ thuộc vào đề, chứ không phải hẳn đề nào nó cũng sẽ xuất hiện những cái liên kết dọc như thế. Thế nên là cần phải dựa vào nhiều yếu tố hơn. Có nghĩa là em trải một bức tranh ra, em sẽ tính là cái bề ngang của nó trước, là có những cái chi tiết nào em tự tưởng tượng ra, sau đó em mới ưu tiên cho cái bề dọc. Đúng ạ. Tại nhiều khi cái bề dọc dĩ nhiên là mỗi cái như em nói là tùy đề, nhiều khi lên bầu trời thì nó cũng chỉ có một màu xanh thôi, ví dụ vậy. Với cả lần này em sử dụng chiến thuật khá là mạo hiểm. Em nghĩ là bản thân cái trận đấu của em với Tuấn Phi hôm nay sẽ dựa nhiều vào tốc độ truy xuất của hai người, tốc độ tìm kiếm. Thế nên là em sử dụng khả năng sàng lọc. Sau khi xác định được cái tranh nếp gấp, em sẽ loại bỏ tất cả tranh gây nhiễu và em sẽ sàng lại còn chỉ độ khoảng một vài đáp án trong cái khung vào đấy, thì em sẽ loại những cái đáp án mà mình nghĩ là không phải, thì sau đấy mình sẽ còn những cái đáp án còn lại em sẽ điền vào luôn. Cách này thì bản thân cái độ chính xác thì nó không cao, nhưng mà em nghĩ là với một trận đấu mà cần đề cao tính tốc độ thì mình cũng nên mạo hiểm. Quý vị biết khả năng là một chuyện, chúng ta vận dụng cái khả năng của chúng ta như thế nào lại là một chuyện. Người ta luôn luôn nói là thông tin nó không bằng cái cách thể hiện thông tin. Cho nên cái chiến thuật của Giang là một lần nữa phải nói đề cao, vừa mạo hiểm, vừa thông minh, vừa biết cách giải quyết được cái khả năng của mình. Đây không phải là một cái trận đấu về các cái năng lực trí tuệ siêu phàm, mà còn là trận đấu của tư duy, phân tích đối thủ và chiến thuật thông minh nữa. Còn Tuấn Phi, em làm sao? Ở phần thi này em sử dụng trí nhớ và tư duy không gian. Đầu tiên thì em sẽ ghi nhớ các nếp gấp, sau đó dùng tư duy không gian mở cái quạt này ra và suy lần xem những cái bức tranh nào sẽ là cái quạt ở trong đó. Sau khi tìm kiếm được rồi, em sẽ xác định xem quạt này nằm ở cái góc nào của bức tranh. Sau đó em sẽ suy lần ra các chiều và xem thử các sự vật hiện tượng xảy ra tiếp theo là gì. Sau đó em sẽ ghi nhớ những bức tranh tương đồng nhau và ghép lại chúng trong đầu của mình, và bức tranh nào khớp thì em sẽ lấy đó kết quả. Có nghĩa là em đang làm một cái dạng là thủ công, đúng không? Là mình sẽ tưởng tượng ra để mình nhớ tụi nó. Dạ. Bạn này thì có vẻ hơi thiên về suy luận, bạn này thì tưởng tượng ra để rồi ghi nhớ. Ai cũng có cái cách làm của mình. Dĩ nhiên là cách làm của Giang sẽ mang tính mạo hiểm hơn. Loại và suy thì dĩ nhiên là cái còn lại nó chỉ có xác suất đúng thôi, chứ nó không có đúng 100%. Còn bên này thì nếu như trí nhớ em tốt thì cái khả năng đúng nó cao hơn. Nhưng mà để xem mọi chuyện như thế nào. Và cho tôi xem kết quả đầu tiên của hai bạn. Hai bạn đã chọn số 01. Cả hai bạn đều chọn cây quạt số 1. Đáp án của mình và Tuấn Phi trùng nhau. Như vậy là mình nghĩ rằng là cái xác suất mà cả hai đều đúng sẽ cao hơn. Thưa quý vị, đây là hình hài của cây quạt số 1. Hãy xem có giống với cây quạt của đề thi không. Chuẩn luôn. Hoàn toàn chính xác thưa quý vị. Và bây giờ sẽ là bức ảnh gốc của cây quạt này. Xin mời. Quý vị nhìn thấy một bên là nhà trâu với thuyền, thì bên kia là sông với nước. Cái này nó phải tính về cái tính suy luận. Vì vậy cho nên sẽ có những lúc chúng ta sẽ suy luận sai. Tại vì hai mảng quý vị thấy là hai cái gam màu khác nhau. Trước tiên chúng tôi mời quý vị hãy xem là bức tranh này được chia ra làm mấy mảnh cái đã. Wow. Hai mảnh. Chỉ có hai mảnh mà thôi, mà người ta cắt ngay chính giữa quý vị. Quý vị thấy nó khó không? Không liên quan đến nhau. Cái sự liên kết giữa hai cái bức tranh trên với cả bức tranh dưới nhiều lúc ấy, là nó không có cái sự liên kết. Ở phía dưới là dòng sông, ở phía trên chỉ là những cái bức ảnh của mái nhà. Có rất nhiều yếu tố gây nhiễu. Hiển thị số nào? Hãy xem đáp án của hai bạn. Giống nhau. 81. Nó không phải là ghép toàn bộ những quạt đấy thành một bức tranh, mà nó chỉ là những quạt đấy ở trong một bức tranh nào đấy thôi. Tôi không biết là họ dựa trên cái gì để họ có thể tìm ra.
Chúng ta hãy xem cây quạt số 81. Thưa quý vị, đây là diện mạo của bức 81. Ta sổ cây quạt tiếp theo. Hãy xem các bạn chọn số mấy. 67. 67. Giống nhau rồi. Giống nhau. Cả hai bạn đều chọn 67. Chúng ta lấy cây quạt số 67. Đây là diện mạo của nó. Chúng ta sổ đề. Hoàn toàn chính xác thưa quý vị. Tôi thì tôi không thấy cây quạt, tôi chỉ canh vào thái độ của Dương Anh Vũ. Dương Anh Vũ vỗ tay là tôi biết đúng rồi. Anh ấy không giấu được niềm vui mừng. Vâng, và hãy xem bức tranh gốc của cây quạt này. Đàn gà con. Và bây giờ là những mảnh ghép của nó. 2 mảnh. Cũng 2 mảnh thôi quý vị. Cái duy nhất mà liên kết với nhau là con gà. Quý vị nhìn nha, cái bức ảnh bên phải là con gà ngang, mình còn hình dung ra được đó là con gà. Còn cái bức bên trái, con gà nó là con gà dọc, con gà quay lưng. Cho nên nếu như mà mình không để ý, mình sẽ không tưởng tượng được nó là con gà. Nếu mà chúng ta không có thể tư duy ra được cả một cái không gian của cái bức tranh đấy dựa trên những cái tông màu sắc và sự vật mà thể hiện ở trên bức tranh đấy thì cực kỳ khó để có thể chọn ra được. Và đáp án của hai bạn là wow. Đều là 74. Thôi. Hãy xem đáp án của chương trình. Hoàn toàn chính xác. Và đây là trận cuối cùng. Quyết định đây. Wow. Cho tôi xem kết quả của hai bạn. Năm 6 trùng nhau. Giống nhau. Wow. Cho xem quạt. Thưa quý vị, đây là đáp án mà hai bạn chọn. Đó là cây quạt số 56. Chúng ta cùng xem đề. Hoàn toàn chính xác thưa quý vị. Và chúng ta hãy xem cái bức tranh này được hình thành từ mấy cây quạt. Dĩ nhiên một cái cây quạt này là một mảnh ghép trong nó. Mời chương trình cho chúng tôi xem bức tranh gốc. Vườn hồng. Chúng ta hãy xem đáp án của hai thí sinh để xem hai bạn nghĩ là cái bức tranh này được ghép từ bao nhiêu mảnh ghép. Ta cùng xem. Như vậy, cả hai tuyển thủ đã có sự lựa chọn khác nhau ở một trong tổng số 6 mảnh ghép. Đáp án số 16 và 93 đâu sẽ là con số may mắn? Tuyển thủ nào sẽ giành chiến thắng trong thử thách cuối cùng này? Chúng ta hãy cùng chờ xem nhé!
Như vậy là khác nhau ở một cái là một người là 93, một người là 16. Wow, kịch tính. Ban đầu mình đã đề ra chiến thuật là sử dụng xác suất, thế nên là khi mà đáp án của mình và Tuấn Phi khác nhau, lúc đấy mình đã tự đặt lại câu hỏi là liệu mình có sai hay không. Thưa quý vị, vì Tuấn Phi là người bấm sâu cho nên chúng tôi sẽ ưu tiên lựa chọn cái đáp án của Tuấn Phi trước. Nếu như mà Tuấn Phi đúng thì thôi, còn nếu như Tuấn Phi không đúng thì chúng ta hãy xem là cái đáp án của cái người bấm thời gian trước có đúng hay không. Chúng ta sẽ lấy quạt theo đáp án của Tuấn Phi trước ạ. Thưa quý vị, hãy cùng xem 6 mảnh ghép được tách ra bởi bức tranh này. Chúng ta cùng xem nhé. Đầu tiên 28, 48, bức 89, 61 và 93. Bức tranh số 93, màu sắc của bông hoa, màu sắc của những chiếc lá nó khá là tương đồng và nằm ở vị trí mình cho rằng là cũng rất hợp lý nếu mà ở trong bức tranh. Thế nên là lúc đấy mình có hơi băn khoăn về đáp án số 16 của mình. Cái điểm tương đồng so với những cây quạt họa tiết còn lại nó không có, và dường như nó dính rất ít. Bức 93 là bức khác với đáp án của Đức Giang. Đức Giang chọn số 16. Tôi để ở ngoài này để phân biệt. Chúng ta hãy xem là đề bài có những cái mảnh ghép này trên bức tranh đó hay không. Cho chúng tôi hiển thị số. Có 28. Có 48. Có 61. Có luôn 89. Thưa quý vị, là bức này. Chúc mừng Đức Giang. Wow. Mời tổ trợ lý cho chúng tôi cây quạt số 16. Với mình khó nhất là cây quạt số 16, bởi vì bản thân những cái tường vách ngăn của bông hoa hồng với cả con đường đã bị cắt trong lúc làm đề rồi. Thế nên là toàn bộ cái phần diện tích đấy mình không được nhìn thấy. Cái mà có thể suy luận được là sử dụng liên kết dọc ở bức tranh phía trên đó biểu thị là một cái cổng chào. Thưa quý vị, và hãy cùng xem. Hoàn toàn chính xác. Cái bức mà khác là cái bức 93 đúng không ạ? Vâng, thưa quý vị, hãy nhìn đi. Chỉ vì không suy luận được cái lối đi thôi mà quý vị nhìn đi, cái màu sắc của bức 93 mà Tuấn Phi chọn nó có giống hầu như y chang với cái bức này không? Quý vị thấy đi, hầu như là mình tưởng nó là một bức tranh đúng không ạ? Nhưng rõ ràng suy luận thiếu cái lối đi này thật sự phải nói là quá khủng khiếp. Phương án bức tranh mà Tuấn Phi lựa chọn cũng là hoa hồng, nhưng mà lại là hoa hồng ở trên tường. Tất nhiên là khi mà mở cánh quạt ra thì chúng ta mới có thể nhận diện được như vậy. Còn khi mà gập cái cánh quạt vào thì các bạn ấy chỉ có thể là nhận diện ra được là có những cái mảng màu hồng có thể thể hiện là bông hoa. Tại sao em biết là có cái lối đi ở chỗ đó? Cái này thì em dựa vào liên kết ngang và liên kết dọc. Tức là có thể nhìn thấy cái phần bông hoa ở phía bên này. Bên này là bên nào? Em phải chỉ bức mấy chứ anh biết bên nào. Cái này anh có thể dựa vào hai bức là bức 89 và bức 48 để anh suy ra. Bản thân bức 48 ở phía trên nó là một cái cổng thì anh có thể hình dung suy luận phía dưới nó sẽ là một cái đường ở dưới cái cổng đấy. Còn bên phía 89 nó là một cái bụi hoa. Bản thân em đặt cái 89 và 61 em xác định là được ở hai góc rồi, mà em xác định ngay từ đầu là cái bức tranh này có 6 mảnh. Thế nên là em sẽ tìm được bức núm 16 nằm ở giữa hai cái đường 61 và 89 đó. Đường vào team Memo băng giá mà bạn ấy cũng tìm được, khủng khiếp thật. Mà tại vì những cái bức tranh này là còn bị mất thêm một cái khoảng tròn ở phía dưới nữa, quý vị nhìn thấy, cho nên là cái bức tranh này nó không thực sự là nó đầy đủ cả cái bức tranh khi mà ghép lại cả 6 cái quạt đâu. Còn một điều nữa là khi mà gấp lại cái diện tích của bức tranh nó không có phẳng, cho nên đôi khi nó bị khuất cái tầm nhìn. Giang, em chọn đúng cái nghề rồi đó. Cái nghề chứng khó là cái nghề cần phán đoán tốt.
con liều lĩnh. Giang, mai anh với em kết bạn Facebook ngay lập tức. Anh có một số điều cần thỉnh giáo. Vì phải nói là em chọn cũng rất là thông minh. Tại vì nhìn cái bức tranh đó rõ ràng nó thuộc cái dòng họ của khu vực này. Chỉ có cái vấn đề là mình không suy luận ra được cái không gian của cái đường đi ngay đó thôi. Không ai nghĩ, quý vị thấy không? Rõ ràng chẳng ai nghĩ tới nó hoa. Tự nhiên đâu lồi ra cái đường đi bằng đá. Thưa quý vị, phải nói năm nay tôi cực kỳ ấn tượng với phần thi của Đức Giang. Đức Giang làm cho tôi mở rộng tầm nhìn ở rất nhiều những bộ môn mà dường như không biết lý giải là cái khả năng của bạn nó thuộc về cái phạm trù nào. Tôi tự hỏi là cái giới hạn của bạn nó nằm ở đâu. Trong cuộc sống hầu như là những cái gì nó liên quan đến không gian, liên quan đến định lượng là bạn đều có thể cân được. Cái này gọi là kỹ năng nằm trong tài năng. Dạ vâng. Nhưng thưa quý vị, ngày hôm nay Tuấn Phi cũng thể hiện được cho chúng ta thấy được cái khả năng về trí nhớ ngắn hạn của bạn ấy. Khả năng về tưởng tượng ra không gian. Thật sự chỉ là một cái chi tiết mà hầu như chi tiết đó là nó giống hoàn toàn với những cái còn lại. Nên một tràng pháo tay cho sự trở lại cũng đầy ngoạn mục của Tuấn Phi thưa quý vị. Thật sự khâm phục. Em có chia sẻ gì sau phần thi đấu này không? Đầu tiên là chúc mừng bạn Giang đã rất xuất sắc hoàn thành phần thi. Và với năng lực của bạn Giang thì em tin rằng bạn là người số 1 ở Việt Nam về tư duy không gian. Cảm ơn. Vâng, xin mời giám khảo Trần Thành Nam, anh có chia sẻ gì về hai bạn không ạ? Siêu trí tuệ không chỉ thể hiện ở cái năng lực phi thường của các bạn mà còn thể hiện ở những cái khả năng mà giải quyết cái vấn đề, những cái tình huống luôn luôn mới hoặc là biến đổi mà các bạn tìm ra được một cái phương pháp tối ưu nhất nữa. Thì ngoài cái năng lực phi thường còn có cả chiến thuật cũng phi thường, và điều đấy đã làm nên chiến thắng của Đức Giang ngày hôm nay. Chúc mừng em và cũng chúc mừng Tuấn Phi với sự trở lại rất là ngoạn mục. Cảm ơn anh ạ. Vâng, một tràng pháo tay nồng nhiệt cho hai đấu thủ thưa quý vị, Tuấn Phi và Đức Giang với sự chiến thắng của Đức Giang. Và cũng muốn những vị giám khảo chia sẻ thêm về những cảm xúc của mình dành cho tiết mục vừa rồi. Xin mời anh Sâm ạ. Khi mà xem thì tôi có nhiều cái tôi hỏi anh Dương Anh Vũ là tại sao lại có thể như thế. Thì anh Dương Anh Vũ giải thích thì tôi nghe gật gù đấy. Nhưng mà làm sao mình vẫn không thể hiểu được tại sao nó lại như vậy. Thì mới thấy rằng là thật là kỳ diệu. Bản thân cái cấu trúc bộ não của con người cũng kỳ diệu. Bản thân cái lối sống của con người cũng kỳ diệu. Và bản thân số phận của mỗi con người nó cũng kỳ diệu làm sao. Cảm ơn các cháu đã mang đến những cảm xúc tuyệt vời trong cái chương trình này. Cái khả năng tư duy về không gian em tốt như vậy, tại sao em không theo kiến trúc sư, là một cái ngành mà anh nghĩ là nó vừa đúng với cái khả năng của em mà vừa kiếm được nhiều tiền? Thực ra thì như em chia sẻ ở trước là nếu mà em không đến chương trình ngày hôm nay thì em cũng không phát hiện ra mình có khả năng. Và bản thân cái công việc hiện tại của em là lựa chọn là vì đam mê. Còn cái khả năng này em tiếc là em nhận ra nó quá muộn. Ok. Phi, em có nghĩ là sau này em sẽ làm gì không? Dạ, hiện tại thì em đang quan tâm đến chứng khoán. Chắc hai anh em đằng sau hậu trường cũng có bàn nhau rồi. Những cái người có khả năng tư duy về không gian cuối cùng chọn chứng khoán, cũng liên quan đấy chứ. Trước Sati, em có suy nghĩ gì về hai người này không? Trước hết là anh rất là vinh dự ngày hôm nay được đến đây để xem các em thi ở đây, mà không chỉ được chứng kiến cái cách chơi của bọn em mà còn được chứng kiến những cái thử thách mà bọn em đưa ra trực tiếp trên sân khấu này dành cho nhau. Biết chơi không phải một chuyện mà cách bọn em chơi nó mới là cái mà làm nên các em ngày hôm nay. Và thực sự là ngày hôm nay anh bị thuyết phục bởi những con người như các em. Cảm ơn Sati. Rất là cảm ơn sự chia sẻ của quý vị giám khảo. Thưa quý vị, ở đây vô tình hồi nãy các bạn từ chối ghi nhớ 100 cái cây quạt này, làm tôi nhớ đến cái khả năng của một thí sinh trong top 6 của siêu trí tuệ Việt Nam mùa 1. Bạn là một siêu trí nhớ và tôi tin chắc là quý vị rất nhiều người yêu thích cái nhân vật này. Ngày hôm nay bạn từ chối trở lại với chương trình, bạn lại nhận lời ngồi bên dưới hàng ghế khán giả để cổ vũ cho các thí sinh của chúng tôi. Và chúng tôi mời cái nhân vật đó lên đây để giao lưu, để quý vị có thể nhớ lại cái kỷ niệm của năm xưa. Thưa quý vị, đó là Mai Tường Vân. Xin chào đón. Chào em. Long time no see, lâu quá mới gặp lại. Bữa nay đẹp ra nhiều, sao lạ quá gì?
Tại vì em được gặp lại anh Trấn Thành, ban giám khảo và quý vị khán giả, cho nên là hào hứng, như là chắc nhìn tươi hơn đấy anh. Một năm qua em làm gì đi đâu hả? Tình trạng hôn nhân sao rồi? Dạ có vui vẻ gì không mà sao lúc nào khá đẹp quá vậy? Một năm qua thì em có xuất bản cuốn sách giải mã siêu trí nhớ của em. Em có mang đến trường quay ngày hôm nay. Người ta là tác giả của sách rồi. Anh có cuốn này rồi, em có tặng cho anh một cuốn rồi. Ở đây thì có anh Thành Nam và anh Danh Anh Vũ. Hai anh đã thẩm định cuốn sách và viết lời giới thiệu cho cuốn sách, cho nên là ngay khi xuất bản thì em đã gửi tới hai anh. Và hôm nay thì có dịp được gặp lại chú Sâm và giám khảo khách mời, nên là em tặng chú và anh ở đây. Cảm ơn. Cảm ơn. Phải chi nãy mang dư 2 cuốn tặng 2 đứa nhỏ nữa đã. Dạ có tặng rồi ạ. À trong hậu trường tặng rồi hả? Dễ thương quá. Nãy em có quan sát phần thi vừa rồi không? Dạ có ạ. Em thấy sao về khả năng của hai bạn? Hai bạn đều là những thí sinh rất là xuất sắc ạ. Nói chung là em xem thì em cũng rất là hồi hộp. Hồi nãy người ta bỏ luôn cái phần ghi nhớ. Đáng lẽ đó là sở trường của em coi em có bực mình không? Tại vì là em biết là các bạn ấy đã áng chừng cái khả năng của các bạn rồi. Nhưng nếu hồi nãy cho em vô cái thử thách này em có làm được không? Cái này thì tại vì là trước khi mỗi thử thách thì em cần phải xem xét dùng cái chiến thuật gì, thì em cũng không có đảm bảo chắc chắn là sẽ hoàn thành 100% chính xác, nhưng mà em nghĩ là có thể. Có thể đúng không? Còn nếu mà được dùng cái khả năng ghi nhớ thì nó sẽ chắc chắn hơn. Ok. Nên là cũng hơi tiếc nếu mà Tuấn Phi không sử dụng khả năng. Nhưng cho anh hỏi là tại sao năm nay không trở lại? Thực ra năm nay để mà xuất bản cuốn sách giải mã siêu trí nhớ thì em rất là bận, cho nên là không có thời gian để ôn luyện đúng không? Thay vì là tham gia thi đấu thì em sẽ chia sẻ tất cả những cái phương pháp mà em đã học được, đúc rút kinh nghiệm để chia sẻ với tất cả mọi người. Cũng tốt, mỗi người đều có những cái chí hướng của mình. Dù cho không trở lại nhưng mà ngày hôm nay bạn mang đến cho chúng ta một cái sự chia sẻ, một cái cuốn sách mà bạn đã trải nghiệm được bằng cái thực tế của bạn, thì tôi nghĩ đó cũng là cái điều tốt. Một lần nữa cảm ơn Đức Giang, cảm ơn Tuấn Phi và Mai Tường Vân, những siêu trí tuệ Việt Nam thưa quý vị. Một tràng pháo tay nồng nhiệt. Quý vị và các bạn thân mến, chúng tôi sẽ trở lại sau vài phút giải lao. Đừng chuyển kênh nha, vẫn còn rất nhiều đấu thủ tuyệt vời đang chờ đợi chúng ta. Mì ba miền tôm chua cay với nước cốt đột phá. Tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Và ngay bây giờ, tôi xin mời quý vị và các bạn sẽ đến với một trận đấu tiếp theo của hai đối thủ đến từ biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2, Nhật Thịnh và Thục Nữ. Hôm nay có vẻ cá tính nhờ. Lần trước anh thấy em đúng kiểu là yểu điệu thục nữ. Bữa nay lại còn áo da, váy da rồi, có vẻ rất là ngầu. Vì sao? Dạ, lần trước thì em xuất hiện với một vẻ ngoài hơi yểu điệu thục nữ một chút, đúng với cái tên của em. Nhưng mà lần này thì em muốn quay 180 độ để chứng minh là em còn nhiều điều cần phải khám phá. Vẫn chưa thể hiện hết bản thân của em là người như thế nào. Ok. Tại sao mà mình dùng từ là còn nhiều điều còn phải khám phá? Bên trong một cô gái mà chuyên về sách thì còn cái điều gì em có thể bật mí cho mọi người một tí xíu được không? Ngoài sách thì em còn làm được rất là nhiều thứ ạ. Thường thì mọi người nghĩ là những người mà đọc sách nhiều á thì thường là những người sẽ rất là hiền này, suốt ngày chỉ cắm đầu vào sách này, không biết làm cái gì khác ngoài việc đọc sách. Nhưng mà em thì không phải như vậy. Em vẫn ăn chơi rất là nhiều. Trời ơi trời. Lần đầu tiên đối với siêu trí tuệ Việt Nam, tôi nghe một thí sinh nói rằng anh đừng coi thường em nha, em biết ăn chơi đó. Ok, không, anh đùa với em thôi. Hy vọng là ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm kiếm được một cái góc độ mới nữa từ bạn Thục Nữ. Thế còn Nhật Thịnh, anh không biết là lần này em đến đây để mà đấu với lại Thục Nữ, anh cũng không hiểu là về cái văn học em nó nằm ở đâu. Tại vì lần trước mình đến đây Sudoku ít nhiều gì nó cũng liên quan đến toán, suy luận logic này nọ, rồi màu sắc. Còn bây giờ mình đang đấu với một cái con người mà về trí nhớ dài hạn, thì anh không biết là cái thế mạnh của em là gì
để em có mặt trong cái trận đấu này? Em tin là không những anh mà tất cả mọi người xung quanh đều bất ngờ. Vì các phần thi trước đây của em ở siêu trí tuệ Việt Nam đều chưa thể hiện ra ở lĩnh vực này. Khi mà em quyết định đứng lên đây thì em muốn chứng tỏ là thành tích của em ở Olympia không phải là ngẫu nhiên ạ. Khi mà biết sẽ phải đối đầu với Nhật Thịnh thì mình cảm thấy khá bất ngờ. Tuy mình biết là Thịnh là một người có tính đa nhiệm rất là cao, nhưng mà riêng về cái mảng kiến thức bách khoa thì Thịnh vẫn chưa thể hiện được cả vòng 1 và vòng 2 của siêu tại Việt Nam mùa 2. Cho nên là mình vẫn khá là e dè trước một đối thủ nặng ký như Thịnh. Em cũng là thí sinh của Olympia. Dạ vâng ạ, em là thí sinh Olympia năm thứ 14. Thì ra chân nhân bất lộ tướng. Anh Sâm làm chương trình năm mấy anh Sâm? Anh có nhớ hai con người này không? Các thí sinh của Olympia họ đều là những con người rất tài năng. Họ rất giỏi. Tôi không hề ngạc nhiên khi mà trong các biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam ở mùa 1, mùa 2 đều có rất đông các bạn thí sinh từng tham dự. Cho dù là họ có thể dừng ở cuộc tháng, kể cả cuộc tuần nhá. Đấy cũng là những con người rất là giỏi rồi Vũ. Dạ, chứ không rồi. phải là đi sâu vào nữa đâu. Dạ vâng. Thưa quý vị, như một bố già của các bạn qua các thời kỳ, nhưng mà ngày hôm nay chắc là bố già cũng sẽ lại tiếp tục rất là ngạc nhiên. Bởi vì trận đấu ngày hôm nay không phải là thục nữ đấu với Nhật Thịnh, thưa quý vị, mà là hai bạn này sẽ cùng thi đấu với một đối thủ trở lại từ mùa 1, một trong những bộ não ưu việt mà quý vị và các bạn đã từng ngưỡng mộ trong top 6 của siêu trí tuệ mùa 1. Thưa quý vị, chúng ta hãy xem đó là ai. Chính xác thưa quý vị. Việt Hoàng của một năm trước đã từng đến với siêu trí tuệ để thách thức những giới hạn của chính mình. Tôi từng cho rằng mình sẽ chỉ có một lần được tỏa sáng, nên khi có cơ hội, tôi phải làm những điều không tưởng nhất để mỗi khi nhìn về chiếc cúp, tôi luôn cảm thấy hài lòng về bản thân. Tôi vẫn luôn tự nhắc nhở mình rằng không bao giờ được tự mãn và ngủ quên trên đỉnh cao, vì thất bại đôi khi đến từ sự chủ quan chứ không cần đến một đối thủ mạnh. Xin chào những tân binh của siêu trí tuệ Việt Nam. Hãy cẩn thận vì Hà Việt Hoàng của 2021 mà các bạn sắp sửa đối mặt là một phiên bản nâng cấp hơn của chính tôi ngày trước, điềm tĩnh hơn, giàu kinh nghiệm hơn và hướng tới những mục tiêu cao hơn. Không có gì là điều không tưởng, cũng không có gì nằm ngoài tầm với của con người, nhưng chúng ta phải chinh phục nó một cách thận trọng và tự tin. Có thể với người khác, việc đọc hơn 1000 quyển sách của tôi đơn thuần chỉ là đọc và ghi nhớ. Những câu chữ trên trang sách suy cho cùng cũng chỉ là lý thuyết. Nhưng bạn đừng quên rằng, có thể đọc được ngần ấy sách và trải qua vô vàn áp lực căng thẳng vẫn có thể kịp thời truy xuất những dữ liệu thì không hề đơn giản. Dòng sông tĩnh lặng nhất là dòng sông sâu nhất, mà ở dưới đáy sâu có những gì thì bạn phải coi chừng. Tôi cũng từng nhắm mắt để hoàn thành thử thách. Tôi cũng từng trong áp lực để chinh phục định lý 4 màu. Và quan trọng là những lần đó tôi luôn là người chiến thắng. Trước đây tôi từng nói, hôm nay tôi là tuyển thủ khiến các bạn phải kinh ngạc. Ngày mai tôi là chiến binh khiến đối thủ phải e dè. Có thể thứ tôi giỏi chỉ là toán học. Có thể về kiến thức tôi cần phải trau dồi. Có thể về tuổi đời và kinh nghiệm tôi không đủ bề dày. Nhưng tất cả điều đó không thể khiến tôi mất đi sự tự tin vốn có của mình. Tôi, Lâm Nhật Thịnh, tự tin vào khả năng tư duy siêu logic của mình. Tôi có thể làm chủ những con số, bao gồm số phận của chúng ta trong trận chiến lần này. Thưa quý vị, hãy chào đón sự trở lại của Hà Việt Hoàng.
Quay trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam ngày hôm nay thì giống như mọi kỷ niệm nó ùa về vậy, tại vì là mình đã có rất là nhiều những cái khoảnh khắc đáng nhớ ở đây năm ngoái, và ngày hôm nay thì mình có cơ hội quay trở lại và một lần nữa đứng ở trên sân khấu. Tuyệt vời khi mà thấy Việt Hoàng quay trở lại. Thực ra thì cũng có một chút không phải thiên vị, nhưng mà muốn là Việt Hoàng sẽ là người chiến thắng. Vâng, thưa quý vị, đây gọi là chàng rể combo của rất nhiều khán giả của siêu trí tuệ Việt Nam. Rất nhiều những comment đã nói ước gì anh ấy về với gia đình mình. Ngoại hình đáng yêu cũng như là cái sự tự tin đào mạo, với một nụ cười duyên dáng, một cặp mắt không biết đang cười hay đang không cười, và đặc biệt thứ thu hút nhất là một chiếc đầu không biết giới hạn nó nằm ở đâu. Thưa quý vị, Hà Việt Hoàng của mùa 1. Trong năm qua tôi cũng có nhiều dịp để gặp Việt Hoàng và cũng nhìn thấy bạn cũng đang có những cái sự trưởng thành nhất định. Các thí sinh trở lại đây ai cũng đẹp trai hơn, và em cũng vậy. Nhưng mà có vẻ kilo thì không thuyên giảm. Thực ra là em sợ cái câu mà ai cũng vậy xong thì dừng lại trừ em thì em mới sợ chứ không trừ em đâu. Còn kilo thì em từ trước giờ vẫn vậy. Em thích giữ cái rắc co này cho nó y chang mùa 1. Dạ vâng, đến cả bộ quần áo này thì em nghĩ là mọi người cũng sẽ đều liên tưởng đến chính cái hình ảnh của em năm ngoái. Đúng rồi. Đó là do con người em chung thủy hay là do em đơn giản? Thực ra là bởi vì stylist chọn cho em, nhưng mà nếu như anh nghĩ là chung thủy cũng được. Con bé stylist tên Thủy mà thằng Chung đi lấy đồ không sao. Ok, nhưng mà lần này trở lại đây anh nghe em có nói một cái câu nghe khẩu khí khá lắm là một em với phiên bản tốt hơn. Thế trong năm qua em đã làm gì để em tự tin cho rằng đây là phiên bản nâng cấp của mình? Đầu tiên thì em nghĩ là tất cả những cái gì mà em có được ở sân chơi này năm ngoái thì đều sẽ là những bài học để mà em trưởng thành hơn. Đặc biệt là việc mà em sẽ phải bình tĩnh hơn ở trên sân khấu, đấy là cái bài học lớn nhất mà em có được. Đồng thời thì sau cái cuộc thi siêu trí tuệ thì trong một năm qua em cũng làm được khá là nhiều điều mới, có thêm những công việc mới, gặp những bạn bè mới và có những cái trải nghiệm mới. Và em tự tin rằng là tất cả những trải nghiệm đấy thì đều sẽ giúp cho em có thêm những cái góc nhìn mới về cuộc sống này. Quý vị có thể thấy là cái trận đấu quốc tế giữa Việt Hoàng và anh người Đức là rõ ràng chúng ta đang chiếm ưu thế rồi. Chỉ có một cái sơ suất nhỏ đó thôi, và đó là cái bài học mà cả Việt Hoàng và rất nhiều người cũng học hỏi được, đó là sự bình tĩnh, cẩn thận. Ngày hôm nay khi nói được những điều này ra thì bạn Việt Hoàng của chúng ta đã trở lại đây đầy tự tin và đầy sự quyết đoán, với sự trưởng thành hơn, và quan trọng hơn hết là hiện nay đối thủ của bạn, thưa quý vị, là hai người đã từng là tuyển thủ của Olympia, và tôi báo cho quý vị biết là Hà Việt Hoàng cũng vậy. Thì ngày hôm nay họ lại tiếp tục gặp nhau để giao chiến. Họ sẽ thi đấu gì với nhau? Mời quý vị cùng theo dõi. Thử thách Bạch Mã Đồ. Năm 1010, thời vua Lý Thái Tổ, thần Long Đỗ đã hóa thân thành ngựa trắng từ đền đi ra theo hướng Tây, vòng về hướng Đông, trở về điểm xuất phát, vào đền rồi biến mất. Vua Lý Thái Tổ đã cho đắp thành xây lũy theo vết chân ngựa để lại, xây đến đâu chắc chắn đến đấy. Sau đó, vua Lý Thái Tổ sai tạc một con ngựa trắng để thờ và sắc phong cho thần Long Đỗ làm quốc đô Định Bang Thành Hoàng Đại Vương, tức thành hoàng của cả thành Thăng Long. Thử thách Bạch Mã Đồ được ra đời dựa trên cảm hứng từ câu chuyện này. Các tuyển thủ sẽ cùng trải qua 2 vòng thi đấu. Vòng đấu thứ nhất trên màn hình hiển thị 50 đến 60 cụm từ, cứ mỗi 3 cụm từ gợi ý sẽ tạo thành một từ khóa. Những cụm từ này bị xáo trộn ngẫu nhiên. Các từ khóa của đề thi sẽ tương ứng với các dãy ô chữ được tô đỏ. Các ô chữ hoạt động theo nguyên tắc đầu cuối. Các tuyển thủ có tổng cộng thời gian là 15 phút để quan sát, tư duy về các cụm từ gợi ý và ghi nhớ hệ thống các ô chữ. Sau 5 phút quan sát song song, hệ thống ô chữ sẽ biến mất. 10 phút còn lại chỉ dùng để tư duy và kết nối 15 cụm từ khóa đúng. Kết thúc thời gian quan sát và tư duy, các tuyển thủ tiến hành viết đáp án lên bảng tọa độ. Tuyển thủ nào thực hiện xong sẽ bấm nút dừng thời gian. Lưu ý, trong thời gian 15 phút tư duy và ghi nhớ, nếu như có hướng giải quyết, tuyển thủ được quyền bắt đầu giải các ô chữ, nhưng với điều kiện không được nhìn lại đề bài ban đầu. Ưu tiên độ chính xác. Trong trường hợp cả 3 cùng đưa ra đáp án đúng, 2 tuyển thủ nào dùng ít thời gian hơn sẽ giành quyền bước vào vòng đấu thứ 2. Vòng đấu thứ 2, luật thi sẽ tương tự vòng 1, nhưng một số ô trong hệ thống ô chữ sẽ bị ẩn đi sau 5 phút. Các từ khóa sẽ biến mất, chỉ còn hệ thống ô chữ đã bị ẩn. Tuyển thủ phải tự suy luận để giải quyết và hoàn thành hệ thống các ô chữ. Ưu tiên độ chính xác. Trong trường hợp
cùng đưa ra đáp án đúng. Tuyển thủ nào dùng ít thời gian sẽ giành chiến thắng. Tôi tin chắc là có một số khán giả vẫn chưa hiểu được cái đề thi nó là gì. Bây giờ để giám khảo Dương Anh Vũ nói rõ hơn một tí nữa về cái độ khó của tiết mục này để quý vị có thể hiểu rõ hơn. Em mời anh Vũ ạ. Trước khi em giải thích cái đề này thì bây giờ anh hỏi Việt Hoàng là người chơi bách khoa siêu chữ ở mùa 1 và em so sánh với bạch mã đồ của mùa 2 thì em thấy đề nào khó hơn? Đối với em thì đương nhiên bạch mã đồ là một đề khó hơn và cái độ khó của nó tăng lên rất là nhiều. Em nghĩ là nếu như nói 10 lần là còn hơi nhỏ. Wow. Nhiều người nghĩ rằng là cái việc mình quay trở lại đây với thử thách bạch mã đồ là một cái gì đó lợi thế cho mình khi mà mình đã từng thi bách khoa siêu ô chữ. Nó cũng đúng một phần tại vì là mình cũng đã quen với cái việc giải ô chữ khi đứng ở trên sân khấu. Tuy nhiên thì nó khác với lại bách khoa siêu chữ ở chỗ là mình sẽ phải tư duy để tìm từ khóa chứ không phải là mình có một cái lượng từ khóa có sẵn. Vì vậy nên là cái độ khó của thử thách nó tăng lên rất là nhiều. Nó khó chỗ nào thưa anh? Em có tạo ra một cái thang độ khó gồm 5 bậc từ thấp đến cao để ướm vô các đề để mà dễ đánh giá. Thì cái thang độ khó của em nó như thế này. Thứ nhất là cũng khó, thứ hai khá khó, thứ ba khó, thứ tư rất khó và thứ năm là khó ve kêu. Có ve kêu. Dạ, khó âm thanh nè anh. Khó có sao effect nha. Khó. Nó là một trong những đề mang tính đa nhiệm khủng khiếp nhất của cả hai mùa siêu tệ Việt Nam mùa 1 và mùa 2 luôn. Rồi bây giờ nha, nó khó đến mức nào nhá. Xin mời bạn trợ lý mang cho anh một chai Sting và 3 chiếc ly trong. Bạch mã đồ với bách khoa siêu chữ nó cùng một bộ môn, đó chính là giải ô chữ. Nhưng hai thằng nó khó khác nhau hoàn toàn nha. Đây anh hãy cầm chai Sting. Đó chính là bách khoa siêu chữ. Rồi, thứ hai anh tưởng tượng cái khay này chứa 3 cái ly, nó chính là bạch mã đồ. Ở trong cái ly đầu tiên nó chứa hạt cà phê, cái ly thứ hai nó chứa nước, cái ly thứ ba nó chứa đường và các gia vị khác. Anh giúp em tạo ra chai Sting em uống coi em khác. Wow, nó chính là bạch mã đồ. Có nghĩa là nó không có sẵn. Ví dụ nha, cái thằng bách khoa siêu chữ là nó có keyword sẵn, cho nên bạn chỉ cần nhớ keyword xong bạn ướm keyword lên đúng cái ô là xong. Còn bạch mã đồ không có keyword sẵn, nó chỉ có 3 gợi ý. Anh phải dựa vào 3 gợi ý đó để anh suy luận ra keyword. Nhưng keyword nó có đặc điểm như thế này nè. Một keyword đúng nó có nhiều biến thể. Ví dụ nha, em cho 3 cái gợi ý như thế này. Anh thử tạo ra một keyword nhé. Ngày 10 tháng 6 năm 1957. 16 1957. Đại học tổng hợp Tashkent Liên Xô. MC Đài truyền hình Việt Nam. Anh đang hỏi MC Trấn Thành, thí dụ anh hỏi cái gì chứ anh hỏi cái này thiệt tình. Rồi, keyword của anh là gì? Anh đừng làm thất vọng nha. Thật ra anh cũng đừng làm em thất vọng. Sao anh lại đánh giá em cao dữ vậy? Đó chính là Lại Văn Sâm cũng đúng, hoặc là MC Lại Văn Sâm cũng đúng, nhà báo Lại Văn Sâm cũng đúng, biên tập viên Lại Văn Sâm cũng đúng. Vậy cái nào đúng? Nó đúng hay không là nó phải phụ thuộc vào số lượng cái ô chữ và cái điểm đầu, điểm cuối giao nhau của ô chữ đó. Cho nên bạn tìm ra đúng keyword không chắc bạn sẽ hoàn thành được ô chữ. Nó khó nên nó khó như vậy. Hiểu. Nhưng em có một điều em không hiểu. Tại sao mình mang cái chai ra mình không đổ một miếng cho 3 đứa nhỏ nó uống, ý em hỏi vậy á. Chứ anh nói thiệt, cái nãy giờ anh cũng tức lắm. Chứ hỏi anh những cái câu mà nghe nó đao to búa lớn rồi ngày tháng năm sinh. Em xin lỗi anh Sâm, em không biết sinh nhật của anh. Tại em chưa có bao giờ được mời đi ăn, em chưa biết. 1, 2, 3, mời. Chúc cho tụi em có năng lượng tỉnh táo để một lát tụi em bừng sáng trí tuệ Việt. Justin, em nghĩ sao về cái đề thi như thế này? Em ngồi đây em nhìn anh tả thôi em thấy xoắn não. Nhìn thấy các bạn ở đây, những người cũ của Olympia, tuy là đã dừng bước ở một chặng nào đấy của Olympia, nhưng các bạn vẫn luôn trau dồi kiến thức và các bạn vẫn luôn theo đuổi đau đáu một cái niềm tin, một cái sự kiên định với kiến thức như thế này. Xin nể phục ba bạn này ngày hôm nay đã vẫn có thể đứng đây để chứng minh thêm cho mọi người về cái kiến thức của mình. Anh Nam, ở đây ba bạn anh cũng đã từng tiếp xúc thì em nghĩ anh bắt ai? Đối với tôi cảm thấy nó là bất khả. 3 thí sinh ở đây đều có những cái phông nền kiến thức chung, mỗi người đều có những cái điểm mạnh, điểm yếu mà cá nhân tôi lúc nãy tôi cảm giác như là với chân thành luôn ấy. Tức là tôi không biết được về lịch sử của các bạn và mỗi một thử thách của siêu trí tuệ đưa ra ấy, dường như là chúng ta lại bóc được một cái lớp của một cái bông sen, nhìn thấy ở phía bên trong nó càng ngày nó càng sáng chói hay là nó càng ngày nó càng đẹp hơn. Và tôi không biết là nên là nghiêng về phía ai ở trong 3 ứng viên. Tôi cũng muốn là đợi đấy để xem và để wow trong cái tiết mục tiếp theo. Bây giờ thì tôi nghĩ là ba bạn của chúng ta đã thật sự rất là nôn nóng rồi, cho nên chúng tôi sẽ bắt đầu phần thi ngay bây giờ. Mời tổ đạo cụ.
Quý vị và các bạn thân mến, ban tổ chức sẽ đưa ra 60 cụm từ khác nhau. Dĩ nhiên là trong cái đống cụm từ đó, cứ mỗi 3 cụm từ thì nó sẽ liên quan đến nhau để nó dẫn mình đến một cái từ khóa nào đó. Sau khi tìm ra cái từ khóa dựa trên cái đống gợi ý đó thì mình mới sử dụng được những cái từ khóa đó để điền vào cái bạch mã đồ. Nhưng một khi các bạn đã quay về đây điền thì không được quay ngược trở lại để xem gợi ý nữa. Các bạn phải thật sự tự tin vào bản thân của mình thì hẳn bước vào đây điền chữ nha. Một trận đấu thật sự gay go và đầy kịch tính của 3 nhân vật tài năng. Một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để cổ vũ. Khi đến với trận đấu này thì mình có một chút lo lắng vì bản thân mình đang phải đối mặt với 2 nguồn dữ liệu rất lớn của chương trình. Mời các bạn về vị trí thi đấu. 3, 2, 1, cuộc thi bắt đầu. Ôi cái đề này sử dụng rất nhiều thuật ngữ thuần về tiếng Anh. Nếu các bạn chỉ tiếp cận thuật ngữ ở dạng tiếng Việt, tôi tin rằng những thuật ngữ tiếng Anh này sẽ làm cho các bạn gặp rất nhiều khó khăn. Với cái đề bài này, cái kiến thức nền của các bạn phải thực sự tốt. Tại vì đây đều là những cái cụm từ ngẫu nhiên. Và bản thân cái ô chữ này sau 5 phút nó biến mất. Cho nên là cái áp lực về thời gian, áp lực về không gian đối với các bạn nó thực sự là lớn. Cái tính đa nhiệm nó thể hiện là phải có trí nhớ học thuật, trí nhớ dài hạn, phải có cả trí nhớ ngắn hạn, phải có năng lực tư duy về mặt không gian thì mới có thể giải được. Tôi thì tôi không có mặt ở trong cái trận mà Thục Nữ với là Nhật Thịnh đâu. Nhưng mà tôi xem ý, thì tôi thấy là các bạn cũng là những người rất là giỏi. Nhưng mà tôi vẫn đặt niềm tin vào Việt Hoàng. Khi đề thi được chiếu lên, mình cũng hơi một chút mất bình tĩnh. Phải mất một thời gian ngắn sau đó mình mới bình tâm lại và quan sát đề thi kỹ càng hơn. Tức là bây giờ phải chọn là 3 từ trong số những cái từ này để mà ghép thành một cái gọi là keyword để mình xem. Tức là chưa có kết quả vội. Để giải được phần thi bạch mã đồ này thì điều quan trọng đầu tiên là bạn phải có được một cái khối lượng kiến thức nhất định để có thể từ những cái gợi ý mà chương trình đã cho sẵn suy ra được những từ khóa đúng. Mình sẽ phải tư duy để tìm từ khóa chứ không phải là mình có một cái lượng từ khóa có sẵn, và do đó là cái khả năng đa nhiệm nó đòi hỏi ở bộ não của người chơi cũng rất là nhiều. Cừu Dolly nó nằm bên đây nha. Cái bên đây nó là giống hệt nhau về mặt di truyền. 2 từ khó này cùng với một từ khó nó linh là nó tạo ra một từ khó là nhân bản vô tính. Tức là lại ra một từ mới. Dạ, nó ra đó, cái từ đó một gọi là từ khó. Rồi sau đó từ khó nó sẽ liền ra. Nhưng có đứa nó sẽ suy 3 từ khó đó ra là không phải nhân bản vô tính mà là sinh sản vô tính. Nó cũng đúng đó, cho nên tụi nó phải tư duy từ khó. Nó cực khó. Bạn ấy đi đầu tiên luôn này, coi như là từ lúc này là không được nhìn ra sau nữa. Đúng rồi. Là một mình bạn ấy chơi về cái ô trống này luôn. Chiến thuật của mình là ghi nhớ song song tất cả các gợi ý và sơ đồ. Sau đó sẽ vừa tư duy để giải các gợi ý để tìm từ khóa, vừa điền vào mê cung. Do vậy tốc độ sẽ rất là nhanh. Khi mà chị Thục Nữ quay lại thì mình cảm thấy có một chút gì đó áp lực. Và mình nghĩ rằng là vậy thì mình cũng sẽ phải liều một phen xem sao. Và mình quyết định là mình sẽ sử dụng khoảng 10 giây tiếp theo để mà ghi nhớ phần còn lại của ô chữ. Thục Nữ thì cô ấy lắp đến đâu cô viết đến đấy luôn. Còn Việt Hoàng thì ở phần đấy bạn ấy chơi theo cái chiến thuật là bạn ấy đầu tiên bạn lắp đường đi giống như là đối thủ người Đức của bạn ấy trong cái trận mà bạn ấy thi ở mùa 1. Hoàng nó vẫn quái nhờ. Khi thấy 2 tuyển thủ là Việt Hoàng và Thục Nữ tận dụng thời gian ghi nhớ để có thể giải ô chữ thì mình cảm giác hơi lo lắng vì mình còn khá nhiều dữ liệu chưa mã hóa được thành từ khóa.
Tôi đặc biệt ấn tượng với cách bạn thục nữ làm bài thi và cái thần thái ở trên sân khấu của bạn ấy. Thực sự là tập trung rất là cao độ. Bên này là chậm hơn này. Nhật Thịnh chậm hơn này. Thực sự lượng kiến thức trong các cụm từ ở đề thi ở vòng đầu tiên là rất rộng. Tuy nhiên ở một khía cạnh nào đó mình cũng có sự may mắn khi đã suy luận được gần như đầy đủ các cụm từ khóa mình cần thiết. Con này nó lắp gần lên rồi, vì nó lắp xong bây giờ chỉ viết thôi. Bạn ấy lắp hết đường đi, sau đó bạn bắt đầu bạn ghi tất cả cái này kia. Thì làm như vậy thì bạn ấy có cơ sở để viết tất cả những cái dữ liệu cũng như những cái cụm từ mà có trong đầu bạn rồi. Từ khoảng 1/3 cuối mê cung thì mình đã đi sai đường. Cho đến điểm kết thúc thì mình mới nhận ra và quay ngược trở lại và sửa cái mê cung này. Ok rồi. Rồi, mình sẽ vừa đi mê cung và vừa điền từ khóa vào. Cái chiến thuật này nó vừa giúp mình tiết kiệm được thời gian, vừa giúp mình trong cái việc mà kiểm tra lại là cái đáp án có đúng hay không. Và nếu mình sai thì mình có thể sửa ngay lập tức ở chỗ đó được. Chúng ta đều biết là phần thi này thì người chậm nhất sẽ bị loại ngay lập tức và chúng ta chỉ có đúng một cơ hội duy nhất. Vì vậy nên là mình nghĩ rằng khi mà chị thục nữ quay lại thì nó giống như là một cái liều adrenaline để cho tất cả các cái tế bào não trong đầu mình nó phải hoạt động hết công suất, và mình nghĩ là Nhật Thịnh cũng vậy. Khi mà mình hoàn thành xong ô chữ, bỗng nhiên là tất cả những cái ký ức của năm ngoái nó ùa về, rằng là nếu như mình quá hấp tấp và mình mắc một cái lỗi sơ đẳng thì mọi chuyện nó sẽ tồi tệ như thế nào. Và mình đã cẩn thận xem lại rất là kỹ, không có bất kỳ một lỗi chính tả nào. Nếu như ô chữ của mình có một lỗi sai về vị trí ô chữ hay là về đáp án, lỗi sai về kiến thức, thì đó là lỗi sai từ nhận thức của mình và mình hoàn toàn phải chịu trách nhiệm với nó. Tại vì còn nó chắc ra, nó xong ra mà nó xong không nó đi đơn kiểm giản tra, còn kia nữa. Còn này kia nữa mà nó thoải mái. Nhật Thịnh bạn ấy quan sát nó quá tỉ mỉ và tôi cho rằng là bạn chưa có một chiến thuật đúng so với lại Việt Hoàng và thục nữ. Các dữ liệu đưa ra trong đề bài khá mơ hồ. Nếu không quan sát cẩn thận và tỉ mỉ mà chỉ nhìn lướt qua thì rất có thể khả năng bị nhầm sang các từ khóa khác có cùng lĩnh vực, cùng nội dung nhưng lại sai về mặt số lượng chữ cái. Thưa quý vị, như vậy là 3 thí sinh đã hoàn thành bài thi của mình. Và tôi mời trợ lý khoa học ra niêm phong đề. Không chiếm ưu thế về mặt tốc độ so với hai đối thủ còn lại, liệu với chiến thuật chậm mà chắc thì Nhật Thịnh có giành được chiến thắng ở trận đầu tiên hay không? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Một sự kiện âm nhạc không thể bỏ lỡ, Rap Việt All Star Concert Live Concert duy nhất ngày 30 tháng 1 năm 2021. Đón xem số độc đắc lúc 20 giờ thứ 5 và thứ 6 hàng tuần chỉ có trên HTV2 V Channel. Thưa quý vị, trong 3 bạn thì thục nữ là người bấm chuông nhanh nhất với thành tích là 4 phút 58 giây. Sau đó là Việt Hoàng 5 phút 26 giây. Và cuối cùng là bạn Nhật Thịnh với 7 phút 48 giây. Thế nhưng chúng tôi sẽ ưu tiên cho độ chính xác của tiết mục, và đặc biệt là chính xác sẽ được tính là chính xác với toàn bộ đáp án của chương trình. Sai chính tả cũng tính là không chính xác nha quý vị. Bây giờ chúng ta sẽ sổ đề. Tôi phải nói là thưa quý vị như thế này, bạch mã đồ là sao? Chúng ta sẽ đi, cái đường đi nó sẽ như thế này. Con ngựa nó sẽ đi ra ngang, xong rồi đi dọc xuống đây. Sau đó lại đi ngang,
rồi lại đi dọc xuống đây, rồi lại đi ngang đây, rồi lại đi dọc xuống, ngang qua đây, dọc xuống đây. Rồi bắt đầu từ ô này, quý vị thấy là nó không có được đi ngược chiều nữa, nó vẫn phải đi tiếp, thì các cái chữ sẽ tính từ đây qua đây. Nó về đây là cái điểm cuối cùng của con ngựa về. Thì quý vị thấy là cái độ khó của nó rất là cao. Mình phải luôn luôn nhớ cái đường đi, chứ không thôi mình đi hồi nó méo, nó sai cái trục. Bây giờ chúng ta sẽ sổ đáp án từ tọa độ B3 đến B5. Thưa quý vị, từ khóa là thân nhân trung. Như vậy hiền tài là nguyên khí quốc gia là câu nói của ông hay là của người ta nói về ông? Dạ, đây là câu nói nổi tiếng nhất của thân nhân Trung và được khắc lên bia đá ở văn bia tiến sĩ ở Văn Miếu. Và chúng ta cùng sổ đáp án của ba bạn. Thân nhân trung, chính xác. Chính xác. Tọa độ B4 cho đến E4. Mời đáp án chương trình. Nhân bản vô tính. Cái này thì tương đối rõ ràng, chúng ta không cần hỏi tiếp. Hãy cùng xem đáp án của các bạn. Nhân bản vô tính, chính xác. Tiếp tục từ E4 cho đến E7. Mời đáp án. Tính chất vật lý. Mời đáp án của các bạn. Chính xác. Yeah. Đúng rồi. Tiếp tục đáp án từ D7 cho đến G7. Xin mời. Định lý nhì thức. Đây là một cái định nghĩa về toán học. Đáp án của các bạn. Thưa quý vị, có một cái sai ở đây là từ D7 đến G7 thì mới đúng. Định lý nhị thức. Bạn nghĩ ngược. Bạn bị đi ngược. Từ tính chất vật lý ở đây thì bạn lại nghĩ ngược, là bạn lại đi là định lý nhị thức ở đây. Cảm thấy khá là thất vọng vì mình đã quá tập trung vào quan sát các gợi ý để mã hóa thành từ khóa, mà mình hơi chủ quan trong việc ghi nhớ ô chữ. Nhưng mà hồi nãy giờ con ngựa nó đang đi ngang, dọc, ngang thì nó phải đi dọc xuống đây. Cho nên sorry em bị sai từ đoạn này. Cho nên chúng ta sẽ không tính tiếp những đáp án còn lại. Luật là luật, một khi đã tham gia vào cuộc chơi thì mình phải tôn trọng tất cả những điều đó. Thất bại này là một bài học đối với mình. Tiếp tục sẽ là câu chuyện của Việt Hoàng và Thục Nữ. Tiếp tục từ khóa từ F7 cho đến F10. Nhị thập bát tú. Mời đáp án của các bạn. Chính xác. Cho anh hỏi tao đàn Lê Thánh Tôn liên quan gì đến nhị thập bát tú ạ? Theo những gì em biết thì tao đàn nhị thập bát tú là một hội thơ văn của vua Lê Thánh Tông. Và vua Lê Thánh Tông thì là một người rất là yêu văn chương và bản thân ông cũng rất là giỏi văn chương. Ông lập ra một cái hội gồm có bản thân ông và 27 vị quan lại khác trong triều, và ông coi 28 thành viên này là 28 cái chòm sao ưu tú. Thì anh muốn hỏi em điều này, nếu mà anh cho hai từ link với nhau nha, thân nhân trung với tao đàn nhị thập bát tú, thì em hiểu hai từ khóa này nó liên quan gì đến nhau? Thân nhân trung là một cận thần dưới triều của vua Lê Thánh Tông. Khi mà lập ra cái hội tao đàn nhị thập bát tú này thì Lê Thánh Tông đã tôn thân nhân trung làm phó soái của cái hội tao đàn nhị thập bát tú này, và một phó soái còn lại là Đỗ Nhuận. Chính xác. Như vậy là trong cả gợi ý cũng có keyword, và trong keyword cũng có gợi ý cũng liên quan đến nhau, cho nên nó làm nhiễu loạn thông tin khủng khiếp. Tiếp nào, chúng ta đến F10 và G10.
Tú Xương thưa quý vị. Đáp án của các bạn chính xác. Rồi mặt trai này là gì? Mặt trai là tên hiệu của Tú Xương ạ. Cái thời mà thời phong kiến á, những người yêu thơ văn họ thường lấy hiệu. Ví dụ Nguyễn Trãi là ức trai thì Tú Xương lấy hiệu là mặt trai. Em có thể lấy hiệu là đẹp trai được không? Chuẩn. Các bạn hãy nhớ nhé, khi trưởng thành chấp bút, bút danh của tôi sẽ là đẹp trai. 247 phố Hàng Nâu có phải là sổ đỏ của ông không? Chính xác, đó là tên địa chỉ ngôi nhà của Tú Xương và đây di tích này vẫn còn ở tỉnh Nam Định. Yeah. Tiếp tục G10 đến G12. Xương rồng Nopal. Chính xác. Cái từ khóa mà gây khó cho mình đó chính là xương rồng Nopal. Bởi vì trên đường đi của con bạch mã, từ khóa này nó có đến 3 ô. Cho nên là khi mà nghĩ là xương rồng rồi thì mình rất là phân vân, không biết là từ cuối cùng đấy là gì. Nên là sau một khoảng thời gian suy nghĩ thì mình mới nhớ ra là xương rồng Nopal. Rồi bây giờ lê gai là gì ạ? Nếu mà anh Thành là thánh ăn thì chắc chắn là anh sẽ rất thích món này. Em chưa bao giờ ăn xương rồng thưa anh. Dạ. Rất ngon anh, nó nhiều nước, ăn nó chua chua và nó rất là nhiều vitamin C. Họ lấy một cái lá xương rồng xong họ dạt gai ra, xong họ cắt mảnh mảnh ra, xong họ trộn lên giống salad vậy. Ăn cực kỳ ngon, anh mà ăn là anh sẽ mê liền. Anh ăn chưa? Dạ em chưa ăn nhưng mà em Quý vị dễ sợ không? Ông diễn tả mà tôi tưởng tượng hàng ngày ông ăn sáng món đó đó. Dạ thưa anh Thành là nguyên tắc quan trọng nhất của một người có trí nhớ tốt đó chính là trí tưởng tượng phải tốt. Ủa cái đó ăn ngon lắm anh, em thấy là ngon đó chứ. Dạ ngon, cách ăn cực ngon à. Giòn mà chua như vậy là ngon á chứ. Đi coi. Tiếp tục rồng từ G11 cho đến Y11. Rồng thời Lý. Đây là rồng nhà Lý, còn đây là rồng thời Lý. Cái nào là chính xác? Luôn. Cả hai bạn mặc dù viết khác từ nhưng mà đều được chấp nhận tại vì có nằm trong đáp án thưa quý vị. Kìa. Tiếp tục Y11 cho đến Y9. Đáp án là Lý Long Tường. Chính xác. Lý Xương Căn có phải là tên thật của ông không ạ? Không ạ, Lý Xương Căn thì là tên của hậu duệ đời thứ 26 của ông ạ. Thì Lý Long Tường là con trai thứ 7 của vua Lý Anh Tông và cũng là hậu duệ của vua Lý Thái Tổ. Khi mà nhà Lý bị nhà Trần tức là thay ngôi á, thì Lý Long Tường mới chạy sang Cao Ly, tức là Triều Tiên bây giờ, và sống và lập nghiệp ở bên đó và cũng giúp cho vua Triều Tiên đánh giặc. Vì vậy nên là ông được ở lại đó và được phong là Hoa Sơn tướng quân luôn. Sau 26 đời thì Lý Xương Căn là hậu duệ đời thứ 26 và ông đã quay trở về Việt Nam và nhập quốc tịch Việt Nam. Bạn Việt Hoàng ấy, mình còn một cái ấn tượng nữa là sau mỗi phần trình diễn bạn ấy giải thích từng ly từng tí một cho mọi người hiểu, thì mình có thể thấy là bạn là một người rất giỏi. Em bao nhiêu tuổi? Dạ em năm nay là 21 ạ. 21 mà biết tới đời 26 nhà người ta thiệt dễ sợ thiệt chứ. Tôi nể nó thiệt á chứ. Tường Y9 và J9 có phải là Tường An không? Lửa. Chắc lửa trong lò quá. Bây giờ lạp mà thêm một ô nữa chỉ có lạp xưởng thôi. Tôi nói thiệt, tôi mà không đúng đó thì thôi đó. Mà cũng không cho tôi một chữ lạp xưởng nữa chứ, tôi tức thiệt á chứ. Thể dục thể thao. Dạ thưa quý vị, đó là thể thơ Lục Bát. Tất nha, tôi tất nha, nãy giờ tôi chưa dính cái gì hết nha. Bát mà bát một ô, bát giới. Có phải là Tường An không? Lửa. Chắc lửa trong lò quá. Bây giờ lạp mà thêm một ô nữa chỉ có lạp xưởng thôi. Thể dục thể thao.
bát một ô, bát giới. Bát tràng. Tràng từ H4 đến H1. Tràng An danh thắng. Vẫn chính xác nha quý vị, cho đến giờ này vẫn chính xác. Từ cuối cùng, từ H1 cho đến E1. Mời đáp án của các bạn. Hoàn toàn chính xác thưa quý vị. Chiến thuật hợp lý cùng nền tảng kiến thức vững chắc, Thục Nữ và Việt Hoàng đã liên tiếp đưa ra đáp án chính xác. Là người bấm chuông đầu tiên, liệu Thục Nữ có giành chiến thắng để trở thành cái tên đầu tiên bước vào vòng 2? Tôi có ý kiến này. Tôi có ý kiến là phải có đủ 6 ô mới thành đền. Như vậy là mà bạn như thế này thì con ngựa này không thể xuất phát đi như thế kia được. Vậy tôi xin hỏi anh Trần Thành Nam là sao con ngựa của bạn này có 4 ô mà con ngựa của bạn này 6 ô, như vậy nó có ảnh hưởng gì đến kết quả thi không ạ? Tức là xếp hình thì giống nhau nhưng mà con bé này chưa có ô đỏ, thằng này lớp ô đỏ làm gì nhỉ? Dạ. Ô đỏ là ô gì nhỉ? Ô đỏ là cái đền Bạch Mã. Nó thiếu 2 ô. Đó. Nó thiếu cái ngôi đền 2 ô. Đúng rồi. Bị thiếu hay là thiếu? Có nghĩa là cái con ngựa đầu tiên nó phải đi ra từ ngôi đền. Ngôi đền là 6 ô màu đỏ á. Đây, ngựa thiếu 2 ô này. Có nghĩa là con ngựa nó không đi ra từ ngôi đền. Đấy là một cái lỗi mà mình cảm thấy khá là bất ngờ. Mình chưa tưởng tượng ra là sẽ có một cái trường hợp bị lỗi như vậy. Và mình nghĩ rằng đó có thể là một cái giây phút mà chị Thục Nữ đã không để ý tới cái con ngựa đó, bởi vì là có thể là chị Nữ sẽ tập trung vào việc giải ô chữ nhiều hơn. Theo nguyên tắc thì chúng ta sẽ có một cái đề mà theo đúng như là cái sự tích ấy, là phải bắt đầu từ cái ngôi đền đó, đi một vòng và trở lại cái ngôi đền đó. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ nhìn thấy là cái điểm xuất phát ấy là con ngựa bị hụt rồi. Theo quy định của chương trình, cho dù Thục Nữ có hoàn thành chính xác 100% từ khóa thì Thục Nữ cũng sẽ không có thể giành chiến thắng. Đơn giản là bởi vì Thục Nữ đã vi phạm cái luật đi đầu tiên của cái phần thử thách này. Mình đã hơi vội vã khi mà quyết định nhấn chun, không kiểm tra kỹ lại cái đền Bạch Mã, rồi dẫn đến cái chỗ đó bị sai. Lúc đấy thì mình khá là giận bản thân, vì tại sao mình lại có thể sơ suất một cái lỗi không đáng có như vậy. Tôi nghĩ rằng đây lại là một bài học nữa. Vâng, bạn đúng 100%, chỉ mỗi tội là cái này thôi. Tôi nghĩ là chủ đích của cái tác giả biên soạn đề thi này là như vậy. Nó phải ở trên kia thì nó có thể con ngựa có thể đi ra, mở cổng thành đi ra thân nhân chung được, xong bắt đầu mới đi theo lộ trình này. Còn như thế này thì nó không thể nào nó đi được, thì như thế cũng không thể tính được là chính xác. Mà hơn nữa, đứng về mặt thị giác mà nói thì thấy rõ ràng là bị hụt, đúng không? Mình thấy nó không một cái khuôn hình như này, nó không cân đối mà nó bị thiếu. Mấy cái này thì nó không chính xác. Với tôi thì cái này là cái lỗi. Ở cái chương trình siêu trí tuệ này, ngay từ mùa 1 chúng tôi đã cố gắng để khán giả phải ghi nhận đây là những thực lực của tất cả những siêu trí tuệ Việt Nam. Không có một sự sắp đặt, không có một sự thiên vị cho bất kỳ một ai. Các bạn ấy đến đây tự nguyện và các bạn ấy làm với năng lực của các bạn ấy, và các bạn ấy có quyền được hưởng tất cả mọi thứ công bằng như nhau để thể hiện cái khả năng của mình. Thưa quý vị, nếu như vậy thì chúng tôi trong trận đấu này xin được thông báo Việt Hoàng là chiến thắng ở vòng 1.
Bạn Việt Hoàng ấy, đúng như bạn ấy nói là bạn ấy luôn giữ một cái phong độ tốt nhất, và thực sự là bạn ấy đã làm được, và bạn ấy đủ sức cho mọi người thấy là bạn ấy là người xứng đáng đại diện cho thí sinh mùa trước và đã chiến thắng các thí sinh ở mùa này. Hoàn thắng ở vòng này là một kết quả rất xứng đáng, bởi vì Hoàn đã có kinh nghiệm chơi từ mùa 1 rồi, và những cái sai ở mùa 1 của Hoàn thì Hoàn đã rút kinh nghiệm ở đây. Quý vị và các bạn thân mến, rất là khó xử trong cái trường hợp này, thật sự nó cực kỳ hy hữu. Bên này mặc dù là thục nữ đã đúng hết tất cả các từ khóa và nước đi kể cả tọa độ, nó sai là sai ngay đúng cái vạch xuất phát, bạn không làm đúng cái quy định là ngựa phải ra theo hướng này. Còn bên này thì Thịnh mặc dù là đúng được vài từ đầu, nhưng đến cái định lý nhị thức thì bạn lại sai. Chúng ta sẽ phải tìm ra một cái phương án để quyết định là thục nữ với lại Nhật Thịnh ai sẽ là người được vào vòng trong để tiếp tục thi đấu lần 2 với bạn Việt Hoàng. Câu trả lời quý vị sẽ có trong tập phát sóng tiếp theo của chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, chúng tôi tạm khép lại chương trình ở đây. Với sự chờ đợi này, tôi hy vọng rằng là ban giám khảo cũng sẽ đưa ra một quyết định thật đúng đắn để đưa bạn nào tiếp tục đi vào vòng 2 của chương trình. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào 20 giờ thứ Bảy tuần sau trên HTV2 V-Channel. Chương trình được phát sóng song song trên siêu ứng dụng giải trí Vion. Vion không thể rời mắt. Chương trình của chúng tôi do V-Channel thực hiện. Xin được cảm ơn hai đơn vị tài trợ chính: Sting vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt, và mì ba miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Xin được cảm ơn sự góp mặt của 4 vị giám khảo và cả 3 đấu thủ. Tất cả chúng ta hãy gặp lại nhau trong Siêu Trí Tuệ Việt Nam tuần sau. Tuần sau, những màn đấu cuối cùng khép lại vòng chung kết. Ai sẽ giành chiến thắng? Liệu Huy Hoàng có phải là tuyển thủ bất khả chiến bại? Thật ra thì hôm nay thì em cũng không quan trọng thắng thua lắm, nhưng mà thôi vì sự lơ đễnh của bản thân em thì em cũng hơi tiếc. Thì tại vì em muốn chơi một trận thật hay với anh Huy Hoàng, nhưng mà cảm thấy là nay không phải là ngày của em. Đúng không em? Chỉ cười thôi. Quý vị và các bạn thân mến, giải thưởng 150 triệu hiện kim dành cho một người gây ấn tượng đặc biệt, và xin chúc mừng thí sinh duy nhất nhận được giải thưởng này, đó là gương mặt nào sẽ chạm tay vào chiếc cúp danh giá này? Đón xem đêm chung kết và trao giải Siêu Trí Tuệ Việt Nam mùa 2 sẽ được lên sóng vào lúc 20 giờ tối thứ Bảy trên kênh HTV2 V-Channel. Make some noise! Hey, come on! Anna King, Anna Queen, Anna King, Anna Queen, Anna King, Anna Queen. Mình trở thành một cảnh chỉ đó là lẽ đương nhiên. Hands up, hands down, hands up, and clap, clap, clap. Hands up, hands down, hands up, and clap, clap, clap. Hands up, hands down, hands up, and clap, clap, clap. Hands up, hands down, hands up. Độc quyền trên Vion Thượng Dương Cuốn phát sóng vào lúc 22 giờ thứ Hai, 3, 4 hàng tuần.